Tôi đã rời khỏi thần điện. Các người muốn tìm đạo trường sinh, hút linh hồn vạn người. Định để bọn họ đi thế sao? Thương tới. Tà thần, anh còn chờ gì nữa? Long Vương Trình Long cuối cùng vẫn không thoát khỏi thất tình lục dục. Giờ đây anh chỉ có một mình. Lấy gì mà đấu với tôi? Vị trí Long Thần tôi đã trả lại. Vị trí Long Vương tôi cũng chẳng thèm ngó ngàng. Các người lại bức ép tôi đến đường cùng. Thật sự là khinh người quá đáng. Còn không mau cùng tôi xông lên. Cái gọi là trường sinh lại là hại đến người vô tội, bức hại người khác. Từ nay về sau, phàm kẻ nào theo đuổi đạo này, tôi dù sao cũng phải chu di. Huệ Huệ, Hiểu Đình. Huệ Huệ ơi. Huệ Huệ. Hiểu Đình. Hiểu Đình ơi. Hiểu Đình. 15 năm sau. Đứa con gái đáng thương của cha, con rốt cuộc đang ở đâu? Con muốn chạy. Nợ chị Lan nhiều tiền như vậy, cô chạy thoát được sao? Mau quay lại cho tôi. Trình Hiểu Đình, con gái của Trình Long. Nếu đắc tội với chị Lan, tất cả chúng ta đều bị cô liên lụy. Tha cho tôi đi. Tôi không nói là không trả tiền. Tôi chỉ cần một chút thời gian. Lúc trước đã thỏa thuận, hôm nay trả tiền. Nếu không có tiền thì lấy thân trả nợ đi. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Muốn chạy hả? Nhìn cái gì? Một tên đầu bếp quèn mà dám xen vào chuyện bao đồng, tôi xử cả ông luôn. Đi mau. Nếu con gái tôi còn sống, làm sao có thể để nó chịu khổ thế này? Ngọc bội này là... Có vui không? Vui. Dùng sức nào. Hiểu Đình, con phải giữ chặt. Đừng làm rơi ngọc bội xuống đất đấy. Đây là vật tượng trưng cho thân phận của cha con. Thân phận gì chứ? Giờ anh cũng đâu còn là người của thần điện, chỉ là cha của con bé, chồng của em. Anh cứ chiều con bé đi. Nó là con gái anh không chiều nó thì ai chiều? Nào bảo bối, thích cứ lấy chơi nhé. Nào, tiếp tục nào. Ngọc bội này là của Hiểu Đình. Nhìn cái gì? Tôi đang nói ông đấy. Đến đây làm gì hả? Người đầy dầu mỡ. Có biết đây là nơi nào không? Cậu thanh niên, cậu có thấy một đứa con gái bị một đám người lôi vào đây không? Con gái gì cơ? Ở đây con gái ra vào nhiều không đếm xuể. Cho dù có thì hễ đã vào đến đây, cơ bản là một đi không trở lại. Một đi không trở lại. Ý cậu là sao? Còn sao nữa? Ông mở to cái mắt chó của ông ra mà nhìn cho kỹ đi. Biết đây là chỗ nào không? Nếu chúng vận may, cái bụng lại biết điều một chút, thì về cơ bản kiếm được 100 đến 1 vạn tệ cũng chẳng thành vấn đề.
Nhưng nếu không chịu nghe lời thì hậu quả... Không nghe lời thì sẽ thế nào? Ông muốn làm gì? Tôi cảnh cáo ông đấy. Đây là địa bàn của chị Lan. Tốt nhất là ông... Đội trưởng, không xong rồi. Người đâu, mau tới đây, có kẻ phá đám. Mau tới đây, đội trưởng. Chị Lan, tôi đã bảo là các người có hàng giấu đi mà. Đó là điều tất nhiên rồi. Từ tổng, vận may của anh lần này tốt thật đấy. Ý cô là sao? Hộp mù này còn chưa tháo phong ấn đâu. Cái cảm giác đó đảm bảo anh sẽ lưu luyến quên lối về. Được lắm. Xem ra tối nay tôi phải bồi bổ một bữa ra trò rồi. Vậy trước hết phải khuấy động không khí đã. Ngoan ngoãn nghe lời đi. Bằng không, tôi có cả trăm cách khiến cô sống không bằng mất. Đừng mà. Đừng. Càng kêu đừng, tôi lại càng thích. Mau kêu lớn lên cho tôi. Cô càng kêu lớn, tôi lại càng hưng phấn. Chị Lan, tôi cầu xin cô tha cho tôi đi. Số tiền đó của cô, cho dù tôi có phải bỏ mạng, tôi cũng sẽ trả đủ cho cô. Cô đừng có tưởng rằng tôi cho cô vay số tiền đó là để giúp cô nhé. Đừng nằm mơ nữa. Tất cả đều là kế hoạch của cô. Cô cũng đừng trách tôi tàn nhẫn. Muốn trách thì hãy trách chính cô quá ngu ngốc. Cô làm như vậy, cô còn lương tâm không hả? Lương tâm? Đáng giá mấy tể. Tôi ngàn dặm xa xôi đến đất nước các người chính là để giải cứu những đứa con gái nghèo khổ như các người đấy. Ngoan ngoãn nghe lời đi. Cô dám trừng mắt với tôi, cô là cái thá gì? Ngoan ngoãn nghe lời đi. Nể tình đều là phụ nữ với nhau. Tôi sẽ không bạc đãi cô đâu. Nếu cái bụng của cô biết điều, tiền thuốc men cho người cha bị bệnh lao của cô chỉ có tăng chứ không thiếu đâu. Đừng đụng vào cha tôi. Chị Lan, còn có thêm phí vất vả nữa. Từ tổng thật hào phóng quá đi. Nhìn vào số tiền này, con nhãi đáng ghét kia cũng phải biết điều một chút. Không nói đến việc phục vụ anh cho tốt, thì ít nhất cũng phải sinh cho anh một đứa con kháu khỉnh chứ. Thế này vẫn chưa đủ đâu. Với bộ dạng của nó, muốn sinh cũng phải sinh 3 đứa. Tôi có thừa tiền, còn sợ không nuôi nổi sao? Chị Lan, tôi cầu xin cô. Chẳng phải cô chỉ muốn tiền sao? Cô thả tôi ra đi. Cần bao nhiêu tiền tôi cũng đưa cho cô. Giấy tờ cô cũng đã ký rồi. Tiền của Từ tổng tôi cũng đã nhận. Giờ cô muốn chạy sao? Còn lâu nhé. Con nhóc này cũng bướng thật. Nhưng mà tôi thích. Tôi nói cho cô biết, tốt nhất là ngoan ngoãn nghe lời. Lúc cô ký tên điểm chỉ, địa chỉ chi tiết nhà cô đã viết rõ mồn một rồi. Nếu cô không nghe lời, tôi sẽ bắt người cha đáng ghét của cô chôn cùng với cô đấy. Tôi cầu xin cô, đừng đụng vào cha tôi. Từ tổng, chuyện tốt thường gian nan. Con nhóc này còn non lắm, anh đừng có mà chơi hỏng nó trong một lần đấy. Nói nhảm nhiều quá, cút ngay cho tôi. Đồ khốn. Đừng mà. Cô bé, không sao chứ? Đừng mà. Yên tâm, có chú ở đây, không ai có thể làm hại con.
Kẻ nào đây? Dám đến đây làm loạn sao? Đây là ngọc bội của con. Cứ từ từ thưởng thức đi. Chú là chủ quán ăn bình dân sao? Chẳng phải chỉ là một tên đầu bếp thôi sao? Không lo giữ lấy nồi chảo của ông, mà dám đến đây làm loạn. Đầu bếp, để tôi cho cậu mở mang tầm mắt sự lợi hại của một đầu bếp. Bảo vệ. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau lên cho tôi. An ninh kém thế này, tôi thuê các người đến để làm gì chứ? The film was translated and narrated by M Media. Từ tổng, xin lỗi anh. Đồ vô dụng, đánh không lại. Không biết gọi người sao? Não để đâu thế không biết. Ông dám đánh tôi? Đuôi mù rồi sao? Không thấy tôi bị đánh sao? Mau đánh trả lại cho tôi, không thì các người đừng hòng làm việc nữa. Đừng lại đây. Giờ biết sợ rồi sao? Khí thế lúc nãy đâu mất rồi? Đừng tưởng ông biết chút võ mèo cào. Là giỏi lắm đấy. Ông cứ đợi đấy cho tôi. Đi thôi cô bé. Đến chỗ an toàn trước đã. Đứng lại. Đây là địa bàn của báo gia. Phá chỗ rồi mà muốn rời đi an toàn sao? Nằm mơ giữa ban ngày. Câu lạc bộ này là sản nghiệp của báo gia. Dám phá công việc làm ăn của anh ấy, chờ ngày vào bãi tha ma đi. Báo gia, nếu biết điều, mau quỳ xuống dập đầu cầu xin đi. Rồi hét lớn 3 tiếng, ông nội ơi, con sai rồi. Sau đó để cô ta lại. Chỗ báo gia, tôi sẽ nói đỡ cho ông vài câu. Tha cho ông lần này. Còn về con nhóc đáng ghét này, ông yên tâm, tôi sẽ trân trọng nó gấp bội, đảm bảo sẽ khiến nó vui vẻ. Là một người đàn ông mà đến phần dưới của mình cũng không quản nổi, thì còn giữ lại làm gì? Báo gia phải không? Bảo hắn muốn gây chuyện thì đến quán ăn Long Hải, tôi chờ hắn ở đó. The film was translated and narrated by M Media. Con cảm ơn chú vì chuyện hôm nay, nhưng con phải về thôi. Cha con mắc bệnh lao, để ông ấy ở nhà một mình không an toàn. Hơn nữa, chúng ta vừa mới đắc tội với đám người kia. Cha của con sao? Cô gái này có cha sao? Lẽ nào tôi thực sự nhận nhầm người rồi? Nhưng miếng ngọc bội này, cha đã vất vả nuôi con khôn lớn, con không thể trơ mắt nhìn ông ấy nằm trên giường chờ mất mạng được. Vì thế, con nhất định phải về. Vậy miếng ngọc bội này? Miếng ngọc bội này con không thể đưa cho chú được. Nhưng chú yên tâm, chỉ cần con kiếm được tiền, con sẽ trả gấp đôi cho chú. Không sao. Hay là để chú đưa con về? Không cần đâu, con tự lo được. Tối nay cảm ơn chú nhé. Đại ca, người mà anh vẫn luôn tìm kiếm hình như xuất hiện rồi. Tôi chưa bao giờ thảm hại thế này. Tiền đưa rồi mà người chạy mất. Tôi còn bị đánh nữa. Cô phải cho tôi một lời giải thích chứ. Anh yên tâm, chuyện này tôi không can thiệp được. Báo gia cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Còn anh, tốt nhất là cút ngay đi. Cút. Cô lật mặt nhanh quá đấy. Hôm nay tôi nói thẳng cho cô biết, nếu cô dám,
Cô dám đánh tôi? Đừng làm bậy. Đồ yếu đuối, chỉ biết gào thét. Con nhỏ đáng ghét đó, chẳng phải nó rất thương cha nó sao? Đưa người đến chỗ cũ cho tôi. Tôi muốn xem xương cốt nó cứng hay mạng cha nó cứng hơn. Hiểu Đình, sao giờ con mới về? Cha của con bị một đám người bắt đi rồi. Chúng bảo con đến Thanh Phong Đình để chuộc người. Mau đi đi, không đi là không kịp đâu. The film was translated and narrated by M Media. Huyền Điểu, đại đệ tử của Chu Tước, Long Vương đại nhân. Xin lỗi nhé, quán đóng cửa rồi, muốn ăn thì mai hãy đến sớm. Thật sự là ông, Long Vương đại nhân, ông không nhớ sao? Ông từng cứu tôi từ chiến trường về, còn để Chu Tước đại nhân đích thân dạy dỗ tôi, trở thành đệ tử đứng đầu của người. Khấu kiến Long Vương đại nhân. 15 năm rồi, tôi sớm đã không còn là Long Vương đại nhân gì nữa rồi. Tôi bây giờ chỉ là một gã đầu bếp biết nấu nướng mà thôi. Đứng dậy đi. Long Vương đại nhân, sư phụ của tôi, bà ấy vẫn luôn nhắc đến ông. Bà ấy thế nào rồi? Kể từ khi ông biến mất, Chu Tước đại nhân và Huyền Vũ đại nhân vẫn luôn canh giữ trong điện để tìm kiếm tung tích của ông. Họ đành phải để tôi rời khỏi thần điện. Nay tôi cũng coi như không phụ lòng mong đợi, không chỉ nắm giữ kinh tế ngầm và mạng lưới quan hệ của 7 tỉnh, mà còn tìm thấy ông. Thật là tốt quá. Không ngờ ẩn giấu bao năm nay vẫn bị các người tìm thấy. Thôi bỏ đi. Đúng lúc tôi có một việc muốn nhờ các người giúp. Giúp? Sao có thể gọi là giúp chứ? Chỉ cần ông lên tiếng, chúng tôi dù có lên núi đao xuống biển lửa cũng chắc chắn sẽ làm xong việc cho ông. Không nghiêm trọng đến mức đó đâu. Tôi chỉ muốn cô giúp tôi tìm một cô gái. Dung mạo thế nào thì tôi không nói chi tiết nữa. Thủ hạ của cô chắc hẳn đã từng gặp ở cửa câu lạc bộ đó. Anh với cô gái ở câu lạc bộ đó có quen biết nhau không? Con nhóc đó đã ngồi xe của tôi mà còn chưa trả tiền. Anh mau trả tiền cho tôi đi. Chưa trả tiền? Chẳng phải nó đã về nhà rồi sao? Đừng nhắc nữa. Vốn dĩ chỉ có 6-7 cây số đường. Ai ngờ cha nó lại gặp chuyện, bị bắt đến cái Thanh Phong Đình gì đó rồi. Cái gì? Nó đã đến Thanh Phong Đình rồi sao? Có tin tức rồi. Nói đi, thông tin cha mẹ của Trình Hiểu Đình không rõ ràng. Người hiện đang ở cùng cô ấy là cha nuôi của cô ấy. Nghe nói là 15 năm trước nhặt được cô ấy khi đi đánh cá ở ven biển. Bệnh lao phổi cũng là mắc phải vào lúc đó. Cha nuôi, không thể trùng hợp đến thế được. Chẳng lẽ nó chính là con gái của tôi? Thanh Phong Đình, chị Lan đó với cả tên báo gia gì đó chắc đều ở đó cả. Việc này, đây còn là người sao? Thanh Phong Đình. Chính người đàn bà này đã phá vỡ quy củ. Tá đăng báo, gián điệp nằm vùng của tộc Anh Hoa. Vâng, đại ca. Không hiểu quy củ thì dạy cho cô ta quy củ. Tiếng lớn như vậy làm cá của tôi sợ chạy hết rồi. Anh tá đằng. Anh tá đằng sao? Thật sự đã lâu lắm rồi mới nghe thấy cách gọi này. Chúng ta nằm vùng ở đây quá lâu rồi. Chỉ cần Long Vương mới lên nhậm chức là chúng ta có thể. Nhiệt độ thế nào?
Vị của tách cà phê này hòa cùng hương thơm cơ thể của thiếu nữ, quả nhiên có một dư vị rất riêng. Xem ra anh rất hài lòng với món hàng này nhỉ? Hay là anh dùng trước đi? Báo ra là tôi không nghe lời. Có gì thì cứ nhắm vào tôi là được. Xin anh hãy tha cho cha tôi. Ông ấy không liên quan gì đến chuyện này cả. Nhắm vào cô. Tha cho cha cô. Người nước các người đối với tình cha mẹ đúng là để tâm thật đấy. Người nước chúng tôi. Báo ra, anh gọi là anh tá Đằng. Số tiền này tôi nhất định sẽ trả. Tôi cầu xin anh hãy tha cho cha tôi. Tôi có thể làm trâu làm ngựa cho anh. Chỉ có người đàn bà biết nghe lời mới đáng thương. Cô còn thiếu chút nữa. Màu đỏ thật là vui vẻ biết bao. Đúng như câu mặt trời đỏ vừa mọc, ánh sáng tỏa rạng rỡ khắp nơi. Ngụ ý tốt biết bao. Vừa hay để mở mang bờ cõi cho vùng đất Anh Hoa. Dừng tay. Tôi cầu xin anh hãy tha cho cha tôi. Anh muốn thế nào cũng được, do anh quyết định. Già thế này rồi, sống còn có ích gì nữa chứ? Mất mạng đi. Hãy đón chào sự tái sinh đi. Mùi thịt nướng thật thơm. Thêm chút bột thì là nữa thì tuyệt. Đừng. Tôi cầu xin anh. Chỉ cần anh tha cho cha tôi làm gì cũng được. Cô chắc chắn làm gì cũng được chứ? Làm gì cũng được, do anh quyết định. Tôi cầu xin anh. Cầu xin anh. Giờ mới biết cúi đầu sao? Người nước các người thật sự rất không biết thời thế đấy. Không, cha tỉnh lại đi. Con xin lỗi, đều tại con cả. Cha tỉnh lại đi. Tiện nhân. Lúc nãy chẳng phải cô giỏi lắm sao? Kêu đi. Kêu cho tôi nghe xem nào. Sao giờ lại câm như hến rồi? Cái mặt đỏ bừng này trông thật hợp với màu của nó đấy. Dám đụng đến cô ấy, tôi lấy mạng chó của cậu. Đến đúng lúc lắm. Chính ông là kẻ đến câu lạc bộ của tôi đập phá phải không? Một tên đầu bếp như ông, chán sống rồi sao? Đầu bếp thì đã sao? Chẳng phải vẫn đánh cho đám thuộc hạ vô dụng của cậu phải bò lê bò càng đó sao? Biết điều thì mau thả người ra, bằng không đừng trách tôi ra tay tàn độc. Khẩu khí lớn thật đấy. Còn dám cản rỡ trước mặt tôi. Xem ra ông thực sự không muốn sống nữa rồi. Anh tá Đằng, kẻ này cũng có chút bản lĩnh. Tuy nhiên, hắn đã tìm đến tận cửa rồi. Chúng ta cũng không thể chậm trễ. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Còn không mau xử lý tên này đi. Đừng làm phiền tôi ăn tối. Nếu làm lỡ việc, tôi sẽ biến tất cả các người thành món thịt người tái đấy. Cũng có chút mánh khóe đấy. Nhưng thế thì đã sao nào? Một cây làm chẳng nên non. Ông đừng quên, đây là địa bàn của Huyền Điểu đại nhân. Cô ấy không chỉ nắm giữ thế lực ngầm ở 7 tỉnh. Hơn nữa, cô ấy còn là hộ pháp thần điện, đồ đệ số 1 của Chu Tước đại nhân. Ông đối đầu với tôi chính là đang khiêu khích cô ấy. Ông biết không, Chu Tước đại nhân trên cả Huyền Điểu đại nhân là người có tầm ảnh hưởng cả Hắc lẫn Bạch đạo. Thế lực ngầm ở 7 tỉnh đều nghe theo lệnh cô ấy.
Nếu Huyền Điểu đại nhân đến, nhất định sẽ bắt ông nếm trải cảm giác bị lấy da lấy gân. Được thôi, tôi gọi điện cho cô ấy ngay đây. Đến lúc đó dù ông có quỳ xuống cầu xin tôi gọi ông nội, tôi cũng không thể để lại xác toàn vẹn cho ông đâu. Alo, người cậu tìm là tôi sao? Ông, tôi không quan tâm ông là ai. Ông phải biết người ông muốn cứu đang nằm trong tay tôi. Tôi nói cho ông biết, giờ ông mau quỳ xuống cầu xin đi. Tôi còn có thể tha cho cô ta một mạng, bằng không tôi sẽ lấy mạng cô ta. Chú ơi, đừng lo cho con. Cha con chính là bị bọn chúng hại mất mạng. Con nhờ chú giúp con báo thù. Con muốn bọn chúng phải trả giá bằng máu. Cầm miệng, ngoan ngoãn chút, bằng không tôi. Bằng không thì sao? Chẳng phải anh sợ chú sẽ tiêu diệt anh sao? Nếu tôi mất mạng thì anh cũng đừng hòng sống. Cô bé ngốc, yên tâm đi, chú sẽ không để con mất mạng đâu. Hay lắm. Vậy tôi muốn xem thử, rốt cuộc là ông nhanh hay tôi nhanh? Một lũ tay sai của tộc Anh Hoa mà cũng dám cản rỡ ở đây sao? Chẳng phải đây là Huyền Điểu đại nhân sao? Ngọn gió nào đã thổi cô đến đây vậy? Nếu tôi không đến, chẳng phải anh sắp lên trời rồi sao? Anh có biết vị đang đứng ở kia là ai không? Dám đụng đến người của ông ấy, anh sợ là không muốn sống nữa rồi. Chẳng lẽ hắn là bạn của đại nhân sao? Bạn bè, ngay cả tôi trước mặt ông ấy cũng chỉ có thể cúi đầu xưng thần. Còn về phần anh, sợ là đến việc xách giày cho ông ấy cũng không xứng. Huyền Điểu, đừng tưởng rằng cô có được cái danh xưng nữ hoàng thế giới ngầm là có thể không coi tôi ra gì. Tôi nói cho cô biết, tôi gọi cô một tiếng đại nhân, đó là nể mặt mũi của hộ pháp thần điện, Chu Tước đại nhân mà thôi. Cô muốn tìm cái cớ để tìm tôi, làm ơn hãy tìm cái gì đó hợp lý một chút có được không? Lấy một tên đầu bếp quen thì tính là cái thứ gì chứ? Tá Đằng Báo, thân phận của anh tôi biết rõ như lòng bàn tay, nhưng tôi khuyên anh nên nghe lời khuyên của tôi. Hoặc là tự kết liễu, hoặc là cái gì? Cô đang đe dọa tôi sao? Sau lưng tôi là Thanh Long đại nhân, anh ấy sắp sửa trở thành Long Vương mới rồi. Đến lúc đó, cho dù là sư phụ Chu Tước của cô thì đứng trước mặt Thanh Long đại nhân cũng chẳng qua chỉ là một con kiến hôi mà thôi. Thanh Long, tôi thấy là sâu xanh thì có loại rác rưởi như thế mà cũng xứng ngồi lên vị trí Long Vương sao? Ông dám sỉ nhục Thanh Long đại nhân. Ông có biết ngồi lên vị trí Long Vương nghĩa là gì không? Nghĩa là thực lực vượt trội, nghĩa là thiên hạ đệ nhất. Ngoài ra, Thanh Long đại nhân cùng Độc Long tôn giả của thần điện quan hệ vô cùng thân thiết. Ngay cả hộ pháp Huyền Vũ đại nhân của thần điện cũng phải nể mặt vài phần. Một tên đầu bếp như ông mà cũng xứng sao? Nói nhảm nhiều quá. Cô dám đánh tôi? Chủ nhân, hay là đem chôn sống hắn đi. Con đứng ngẩn ra đó làm gì? Lên cho tôi. Tá Đằng Báo, anh đã đến bước đường cùng rồi, còn giãy giụa trong vô vọng làm gì? Cô bé, giờ an toàn rồi. Cha vẫn còn sống. Cái này, con gái, thấy con vẫn an toàn, cha cũng yên tâm rồi. Là cha liên lụy đến con. Cha đừng nói gì nữa. Con đưa cha đến bệnh viện. Chậm một chút. Chậm thôi. Nếu không nói nữa, cha sợ sẽ không kịp mất. Hiểu Đinh, thực ra cha không phải cha ruột của con. Năm đó,
Cha đi đánh cá ở ven biển rồi nhặt được con. Ngọc bội con mang theo bên mình có lẽ là người thân của con để lại cho con. Bờ biển. Hiểu Đình, chẳng lẽ con thực sự là con gái cha? Cha, con biết. Con sớm đã biết rồi. Có một lần cha cùng người khác uống rượu say. Cha nói con là đứa trẻ nhặt được. Lúc cha nhặt con về, con chỉ nhớ mỗi tên của mình. Những cái khác con đều không biết gì cả. Vậy mà cha vẫn tốt bụng kêu mang con. Ân tình của cha đối với con bao năm nay, trong lòng con còn cao quý hơn cả cha ruột. Nghe được câu này của con, cha thấy rất an lòng. Cha ai là không thể ở bên con được nữa. Con nhất định phải tìm được người thân của mình. Họ mới có thể giống như cha, mới yêu thương con. Cha, cha đừng bỏ rơi con, cha. Cha tỉnh lại đi. Cha đừng đi mà. Cô bé, cha nuôi của con đã đi rồi. Chú ơi, chú nói xem thế giới này tại sao lại có nhiều sự bất công đến thế? Chẳng lẽ những người như chúng ta lại định sẵn là phải bị đám người cao cao tại thượng kia chà đạp dưới chân sao? Rõ ràng chúng ta đều lương thiện như vậy. Chúng ta chỉ muốn đơn giản là được sống tiếp thôi mà. Tại sao lại không thể chứ? Con yên tâm, bọn chúng không một ai chạy thoát được đâu. Chú sẽ bắt bọn chúng phải trả giá bằng máu. Làm gì đó, đừng qua đây. Nếu ông dám động vào tôi, Long Vương mới sẽ không tha cho ông đâu. Kết liễu cậu bây giờ thì quá hời cho cậu rồi. Món nợ này tôi sẽ tính toán với các người tại đại điển kế vị Long Vương 3 ngày sau. Còn về phía Thanh Long đó, có còn ngồi được lên vị trí Long Vương hay không là do tôi quyết định. Còn không mau cút đi. Mộ của ông Trình Chí Cường. Cha, con xin lỗi. Tất cả là do con liên lụy đến cha. Nếu không phải tại con thì cha có lẽ đã sống thọ 100 tuổi. Con cháu đầy đàn rồi. Nhưng bây giờ con hôm nay đặc biệt mua cho cha loại rượu cha thích nhất đây. Đây là loại mà bình thường cha không nỡ mua. Hôm nay cha cứ uống cho thỏa thích đi. Hiểu Đình, người đã khuất như nước chảy qua cầu, xin hãy nén bi thương. Người anh em, anh cứ an tâm lên đường đi. Cho dù Hiểu Đình có phải là con gái ruột của tôi hay không, tôi cũng sẽ thay anh chăm sóc con bé. Nỗi oan của anh, tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho anh. Chủ thượng, chẳng lẽ Trình Hiểu Đình chính là cô con gái thất lạc nhiều năm của ông? Hiện tại xem ra khả năng rất lớn. Nhưng bất kể có phải hay không, chuyện này tôi đã nhúng tay vào là sẽ làm đến cùng. Thân phận tiểu thư quả nhiên rất quan trọng. Nhưng tôi nghĩ nên làm một cuộc xét nghiệm huyết thống sẽ an toàn hơn. Cứ làm theo lời cô nói. Hiểu Đình chỉ là một người bình thường, đắc tội với đám người tá đảng báo, e là khó mà yên ổn được. Cô phái vài người đi theo con bé, tránh xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Rõ, tôi đi sắp xếp ngay. Long Vương đại nhân, người anh đợi đã tới rồi.
Tham kiến Long Vương đại nhân. Chủ thượng, thật sự là anh sao? Phía Thanh Long có tin tức gì không? Kể từ khi anh mất tích, tôi cùng Chu Tước vẫn luôn âm thầm mai phục. Gần đây phát hiện, Thanh Long và Độc Long tôn giả hành động rất thường xuyên, còn qua lại rất thân thiết với đám người tộc Anh Hoa. Hơn nữa, dường như có liên quan đến việc anh bị phục kích năm đó. Mối thù lấy mạng vợ không đội trời chung. Tôi muốn bọn chúng phải trả giá bằng máu. Ba ngày sau tại Ngự Long Sơn Trang yến tiệc kế vị Long Vương, chân tướng tự nhiên sẽ lộ rõ. Huyền Vũ, anh phái người mang long ngâm thương giao vào tay Thanh Long trước. Nhưng mà long ngâm thương này là biểu tượng cho thân phận Long Vương. Vào thời điểm này, anh đột nhiên gửi món quà lớn này, chẳng phải là gián tiếp khẳng định thân phận Long Vương của hắn sao? Làm theo lời tôi đi. Tôi tự có chừng mực. Rõ. Long Vương đại nhân, mấy năm nay, thế lực của Thanh Long đang bành trướng rất mạnh. Còn có cả cha ruột của hắn là Độc Long nữa. Nghe nói hắn ta còn có được loại bí dược nào đó, thần lực tăng tiến vượt bậc. Chúng ta thực sự không thể coi thường được. Bí dược? Độc Long này ngầm cấu kết với tộc Anh Hoa, sợ là chuyện này có liên quan đến việc đó. Còn cả tá đằng báo nữa, những việc làm mờ ám sau lưng đều không thoát khỏi liên can. Vì tư lợi cá nhân mà cấu kết với thế lực nước ngoài, hại mất mạng đồng bào, thậm chí đến người cùng môn phái cũng không tha. Long ngâm thương xuất, máu tươi bắn tung. Đã đến lúc thanh lý môn hộ rồi. Tá đằng báo. Long Vương mới. Ngự Long Sơn Trang. Thanh Long đại nhân. Thanh Long đại nhân ơi, vội vàng hấp tấp làm gì chứ? Trường Sinh Hoàn, vị thuốc dẫn cuối cùng, đã tìm thấy chưa? Vị thuốc dẫn cuối cùng này vốn dĩ là loại đặc biệt, linh huyết của 100 thiếu nữ. Nhưng con nhỏ Trình Hiểu Đình đó, một mình nó có thể thay cho cả 100 người. Vốn dĩ chúng ta đã tóm được người rồi, đột nhiên lại nhảy ra một tên đầu bếp, phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Sau lưng hắn có huyền điểu chống lưng. Chuyện này chúng tôi thực sự bó tay rồi. Chuyện này tôi, đồ vô dụng. Huyền điểu là cái thứ gì chứ? Cho dù cô ta có sư phụ là Chu Tước chống lưng, thì cũng chẳng qua chỉ là một con chó bên cạnh lão Long Vương mà thôi. Thanh Long đại nhân, huyền điểu kia đúng là đáng ghét, nhưng tên đầu bếp kia, hắn mới là kẻ đáng mất mạng vạn lần. Hắn dựa hơi huyền điểu chống lưng, thậm chí còn lớn lối hoanh hoang, nói rằng cái vị trí Long Vương đó anh có ngồi được hay không, còn phải xem hắn có đồng ý hay không. Điều này đơn giản là không coi anh ra gì cả. Hắn còn nói ngày anh nhậm chức, hắn sẽ đích thân đến tận nơi. Khí thế đó quá ngông cuồng rồi. Vậy sao? Thời buổi này, đúng là kẻ nào cũng dám làm càn. Đến tận hiện trường. Được lắm, nghi thức ngày mai của bổn vương đang thiếu một kẻ tế lễ. Cứ để hắn đến, bù vào chỗ trống đó. Thanh Long đại nhân vừa nhận được từ Huyền Vũ đại nhân một phần quà chúc mừng. Huyền Vũ đại nhân, hộ pháp thần điện mở ra. Long ngâm thương, biểu tượng của Long Vương. Có được nó, đại điển kế vị chắc chắn sẽ được lòng mọi người. Đó là điều đương nhiên. Thực lực của Thanh Long đại nhân vốn dĩ đã không tầm thường, nay lại thêm sự công nhận của Huyền Vũ đại nhân, cùng với sự gia trì của Long ngâm thương, đám ô hợp đó, ngày mất mạng đã đến rồi. Đối đầu với Thanh Long tôi, kết cục chỉ có mất không toàn thây. Cung nghênh Thanh Long đại nhân. Tất cả đứng lên đi. Chư vị, tôi đại diện cho Ngự Long Sơn Trang cảm ơn mọi người đã không quản bận rộn đến tham dự đại điển kế vị của bổn vương. Vài năm qua, tôi từng tạm quyền chức vụ Long Vương, dốc hết tâm huyết trèo lái giới tu tiên hoa hạ của chúng ta vào khuôn khổ. Nay cuối cùng đã dẹp bỏ chức vị tạm quyền, trở thành Long Vương mới. Thanh Long tôi ở đây xin thề sẽ đưa giới tu tiên hoa hạ của chúng ta lên một tầm cao mới. Chúc mừng Long Vương,
Xin chúc mừng Long Vương. Mời chư vị an tọa. Hôm nay chúc mừng Thanh Long đại nhân vinh quang đăng cơ ngôi vị Long Vương. Đó chính là Tiềm Long xuất sơn, đời này bước vào con đường vương giả. Đây là lễ vật mà chư vị dâng lên cho anh. Xin anh hãy nhận cho. Các người hôm nay có thể đến tham dự đại điển kế vị của tôi đã là lễ vật lớn nhất rồi, lại còn mang theo nhiều lễ vật quý giá thế này. Thanh Long tôi tài hèn đức mọn. Long Vương đại nhân, anh nói vậy thực sự là quá khách sáo với chúng tôi rồi. Nếu những năm qua không có sự che chở của anh thì chúng tôi đâu có cơ hội tham dự yến tiệc thịnh soạn như thế này. Đúng vậy, nếu hôm nay không đến thì sao có thể tận mắt thấy Long Ngâm Thương trong truyền thuyết chứ. Đây là báu vật vô thượng, chỉ Long Vương được thần điện công nhận mới xứng đáng sở hữu. Đó là tất nhiên. Thanh Long đại nhân nổi danh từ thuở thiếu thời, chiến công hiển hách, tự nhiên xứng đáng với Long Ngâm Thương này. Huống hồ đây lại là lễ vật do chính tay hộ pháp thần điện Huyền Vũ đại nhân đích thân mang tới. Người có thể nhận được sự công nhận của ông ấy sao có thể là hạng người tầm thường. Long Vương đại nhân tiên phúc vĩnh hưởng, thọ cùng trời đất. Trình Hiểu Đình tôi cũng đến dâng một lễ vật. Ngự Long Sơn Trang. Còn nhãi danh kia, tôi còn chưa tìm cô tính sổ mà cô còn tự tìm đến cửa, dám đến đây quấy rối. Sao? Muốn đi theo người cha đã khuất của cô sao? Chư vị, chính là kẻ này. Hắn lạm dụng chức quyền, tự ý hành hình, ép người lương thiện làm gái bán hoa, hại mất mạng người vô tội. Hắn ép cha tôi phải mất mạng, vậy mà giờ đây vẫn có thể đứng đây dương dương tự đắc. Thiên lý ở đâu? Vậy hôm nay cô muốn tôi chủ trì công đạo cho cô sao? Hôm nay là ngày đại điển kế vị Long Vương của anh. Tôi vốn không muốn làm phiền anh, nhưng cha tôi mất mạng oan uổng, có nỗi oan mà không nơi kêu cứu. Anh là Long Vương mới, thiên kiêu một thế hệ. Tôi hy vọng anh có thể chủ trì công đạo cho tôi. Hỗn xược, thân phận của Thanh Long đại nhân tôn quý biết bao, đến lượt một thường dân như cô. Khoan đã, tôi thấy lời cô ấy nói cũng không phải không có lý. Với tư cách Long Vương giải oan cho dân, chủ trì công đạo cũng là trách nhiệm của tôi. Tuy nhiên, chuyện gì cũng phải có bằng chứng. Cô có bằng chứng không? Bằng chứng? Hắn ép người làm gái bán hoa chính là tôi. Cha tôi mất mạng thảm cũng là do tôi tận mắt chứng kiến. Đây chính là bằng chứng. Bài vị của Trình Chí Cường. Các người nghe thấy chưa? Nó nói đó là bằng chứng. Cha, giờ bằng chứng không còn, cô còn muốn đòi lại công đạo không? Anh, nói thật cho cô biết, thiếu nữ linh huyết trong người cô vô cùng quý giá. Bắt cô là để nghiên cứu chế tạo trường sinh hoàn, còn gã cha nuôi khốn kiếp của cô chỉ là xui xẻo mà thôi. Ai bảo cô cứ đối đầu với chúng tôi làm gì? Anh muốn trách thì chỉ có thể trách cô không biết nghe lời. Anh, tôi khinh. Đồ khốn kiếp mất hết nhân tính, kẻ xấu xa. Tôi sẽ không để anh đạt được mục đích đâu. Tôi mất hết nhân tính sao? Cái đồ nhà quê bần hàn như cô thì biết cái gì chứ? Những gì tôi làm mới là tạo phúc cho xã hội. Chỉ cần trường sinh hoàn được nghiên cứu thành công, những kẻ có tiền có thể sống thêm cả 100 năm. Đến lúc đó, Hoa Hạ mới là thời đại thịnh vượng thực sự. Có tiền là có thể sống vài trăm năm. Dựa vào cái gì? Mạng của những kẻ giàu như các người mới là mạng sống. Vậy mạng của chúng tôi, những thường dân thì sao? Dựa vào cái gì? Dựa vào việc chúng tôi có tiền đấy. Con người ngay từ khi sinh ra, vị thế đã khác biệt rồi. Chúng tôi sinh ra đã được người người biết đến. Còn các người, chi bằng hãy hiến dâng bản thân mình để thể hiện chút giá trị. Đừng để đến lúc nhắm mắt xuôi tay. Trên thế giới này, chẳng còn ai nhớ đến cô. Nói hay lắm. Các người, được rồi, bớt nói nhảm đi. Ta đăng báo, đừng làm mất thời gian nữa. Đại điển kế vị tiếp tục thôi. Thanh Long đại nhân cứ yên tâm, cứ giao cho tôi.
Các người muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Bây giờ mới biết. Liệu có muộn quá rồi không? Dừng tay. Chú, mọi người mau đi đi. Bọn chúng là lũ rắn chuột một loài, các người không đấu lại chúng đâu. Cô bé, chú đã nói là làm, nhất định sẽ thay con đòi lại công đạo cho cha của con. Mấy tên phế vật này tôi còn chẳng thèm để vào mắt. Khẩu khí của ông lớn thật đấy. Bản thân ông còn lo chưa xong mà còn đòi thay nó đòi lại công đạo. Có thời gian rảnh hãy nghĩ xem sau này mình sẽ chôn ở đâu đi. Chủ tử của cậu còn chưa lên tiếng. Con chó nhà cậu sủa cái gì? Ông Long Vương đại nhân, lần trước chính là lão già này đã phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Hắn dựa hơi huyền điểu mà làm nhục tôi trăm bề, còn không coi anh ra gì. Hôm nay đã thấy hắn tự mình dâng tận cửa, chi bằng chúng ta trực tiếp trị tội tại chỗ luôn đi. Long Vương đại nhân, nhớ năm đó tôi theo chủ thượng cùng chinh chiến xa trường chống lại ngoại địch. Anh còn chỉ là một thằng nhóc mặc quần thùng mông chảy nước mũi, giờ ngay cả anh cũng dám tự xưng là Long Vương. Thật nực cười. Huyền điểu, đừng tưởng cô là đại đệ tử của Chu Tước đại nhân mà có thể làm càn. Đừng quên, cô hiện tại không còn là chiến tướng của thần điện nữa, mà tôi mới là Long Vương vừa nhậm chức. Lấy mạng cô chỉ là chuyện trong một câu nói. Một thằng nhãi danh như anh mà cũng muốn lấy mạng tôi, chẳng lẽ tôi lại sợ anh sao? Còn Long Vương nhậm chức gì chứ? Chỉ cần chủ thượng không gật đầu, anh là cái thá gì? Chủ thượng. Cô một câu chủ thượng, hai câu chủ thượng. Đừng nói với tôi, cái vị chủ thượng mà cô nhắc đến chính là tên đầu bếp, còn chẳng bằng cả rác rưởi bên cạnh cô sao? Dám phỉ báng chủ thượng, xem ra anh chán sống rồi. Long Ngâm Thương ở đây, lũ các người thật to gan. Huyền điểu, hôm nay là đại điển kế vị của Long Vương tôi. Đó là ngôi vị Long Vương, chỉ có Long Vương mới có tư cách ngồi. Lão già không biết điều kia, còn không mau cút xuống cho tôi. Nếu tôi không xứng thì người khác lại càng không xứng ngồi. Đúng là gan dạ lắm. Lát nữa tôi muốn xem ai mới là kẻ không thể thu dọn tàn cuộc. Yến tiệc Long Vương sắp bắt đầu rồi. Đến lúc đó hộ pháp thần điện Huyền Vũ đại nhân cũng sẽ đích thân tới. Lúc đó ông không muốn mất mạng cũng phải mất mạng. Dù cho Huyền Vũ có xuất hiện ngay lúc này, cũng chỉ có thể cúi đầu xưng thần trước mặt tôi mà thôi. Suy cho cùng, năm đó khi hắn còn là tiểu đệ của tôi thì làm gì có uy phong lớn đến thế. Huyền Vũ đại nhân nắm giữ toàn bộ tài sản ngầm của Hoa Hạ, chỉ cần một lời của hắn, kinh tế toàn thế giới đều sẽ trao đảo. Vậy mà ông lại dám khinh thường hắn. Xem ra Huyền Vũ này cũng đã có chút thành tựu. Coi như không uổng công năm đó tôi đã cất nhắc hắn. Để tôi nói cho mà nghe, lão già không biết điều này không những mạo danh lão Long Vương mà còn không coi Huyền Vũ đại nhân ra gì. Chi bằng chúng ta trực tiếp trừ khử hắn ngay tại chỗ, dâng cái đầu chó của hắn cho Huyền Vũ đại nhân để làm gương cho kẻ khác. Đúng rồi, còn cả người đàn bà này tuyệt đối không được buông tha. Đây chính là vị thuốc dẫn hiếm có đấy. Được, vậy thì trước khi Huyền Vũ đại nhân tới, hãy trừ khử cả hai bọn chúng ngay tại đây. Người đâu? Bắt ngay lão già không biết điều đó và cả con nhỏ này cho tôi. Một lũ có mắt không nhìn thấy Thái Sơn, tôi xem ai dám động vào. Huyền điểu, đừng tưởng cô có Chu Tước chống lưng ở phía sau là có thể muốn làm gì thì làm ở đây. Thanh Long, tôi cảnh cáo anh thêm một lần cuối cùng, nếu anh dám động đến bọn họ dù chỉ một sợi tóc, cả Hoa Hạ này sẽ không còn chỗ cho anh dung thân đâu. Được. Cái đất nước rộng lớn này lại không có chỗ cho tôi dung thân sao? Hai người các người còn đợi gì nữa? Lên đi, ai dám động thủ tôi lấy mạng kẻ đó. Hai vị đại nhân cùng tới thăm, thật là không tiếp đón chu đáo. Đây đúng là vinh hạnh cả đời của Ngự Long Sơn Trang tôi. Hai vị đại nhân, thật ngại quá, hôm nay vốn là ngày tốt để Long Vương nhậm chức, nhưng có kẻ cố tình gây sự, tôi đang xử lý, mong hai vị đại nhân xử lý.
Các người muốn xử lý ai cơ? Huyền Vũ đại nhân. Chính là hắn. Kẻ này không những ăn nói hàm hồ, mạo danh lão Long Vương, thậm chí còn không coi ông ra gì, còn nói ông là tiểu đệ của hắn. Thanh Long đại nhân lúc này đây đang chuẩn bị trừ khử hắn tại chỗ. Vậy ý của cậu là muốn lấy mạng hắn sao? Lão Long Vương là vị anh hùng vạn người kính ngưỡng, cũng là bậc tiền bối của tôi, sao có thể dung thứ cho hắn sỉ nhục như vậy? Còn tên mạo danh này, ngay cả ông là hộ pháp thần điện mà hắn còn không coi ra gì, thì còn lý do gì để giữ lại hắn nữa? Chỉ có xử lý hắn thành nghìn mảnh mới có thể xoa dịu được sự phẫn nộ của mọi người. Huyền Vũ, thanh kiếm này đã nhiều năm không nếm máu rồi, phiền anh cho nó nếm thử một chút. Vậy thì xin nhờ hai vị đại nhân, có Huyền Vũ đại nhân đích thân cầm Huyền Thiết thần kiếm xử lý. Dù hắn có ngông cuồng đến đâu cũng khó lòng thoát nạn. Trình Long, còn không mau tới dập đầu chịu mất mạng. Có Huyền Vũ đại nhân cầm Huyền Thiết kiếm đích thân xử lý ông, thì coi như tổ tiên ông phù hộ rồi đấy. Làm việc gì thì tự mình chịu trách nhiệm, một người làm một người chịu. Chuyện này không liên quan đến chú. Muốn lấy mạng thì cứ nhắm vào tôi đây này. Trình Hiểu Đình, nếu không phải vì tôi thấy cô còn chút giá trị sử dụng thì tôi đã sớm tiễn cô với gã cha nuôi của cô lên Tây Thiên cùng nhau rồi. Biết điều một chút, cút đi cho khuất mắt tôi. Cô bé, đừng lo, chuyện này lát nữa sẽ có kết luận. Huyền Vũ đại nhân, để đảm bảo yến tiệc Long Vương được diễn ra suôn sẻ. Huyền Vũ đại nhân, ông có ý gì đây? Tôi có ý gì? Chẳng lẽ cậu không biết sao? Thanh Long, những việc cậu làm sau lưng tôi đã sớm biết rõ. Nếu không phải vì lão Long Vương đặc biệt dặn dò thì cậu đã sớm xuống gặp Diêm Vương rồi. Cung nghênh Long Vương đại nhân trở về. Long Vương, hắn. Long Vương đại nhân, tội nhân Thanh Long đã bị tôi khống chế, xin chủ thượng định đoạt. Sao có thể như vậy được? Cho dù hắn là Long Vương, sao có thể đem Long Ngâm Thương tốt bụng tặng cho tôi chứ? Thật nực cười. Ai nói Long Vương đưa Long Ngâm Thương tới là để chúc mừng cậu? Hắn chỉ là tới để xử lý cậu thôi. Long Ngâm Thương này là tín vật của Long Vương, nó công nhận ai thì người đó mới là Long Vương. Đúng vậy, Long Ngâm Thương này quả thực là đại diện cho thân phận Long Vương. Nhưng không phải chính miệng cậu nói tôi là kẻ mạo danh, còn cậu mới là Long Vương mới sao? Vậy sao cậu không thử xem liệu có thể nhận được sự công nhận của Long Ngâm Thương hay không? Được thôi, thử thì thử. Lát nữa Long Ngâm Thương này mà công nhận tôi thì ông và cả bà nữa đều phải mất mạng để tạ tội. Hai người các người tuy có chức cao quyền trọng là tả hữu hộ pháp thần điện, nhưng trong trường hợp này lại lâm trận phản chiến. Tôi nhất định sẽ truy cứu tới cùng, định tội chúng tôi. Tiền đề là cậu phải ngồi lên được ngai vàng Long Vương này đã. Trước đó cậu chẳng là gì cả. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Thương tới. Long Ngâm Thương, khởi cho tôi mau. Lão Hữu, 15 năm không gặp, vẫn quen thuộc như ngày nào. Ông giả vờ cái gì chứ? Huyền Vũ vừa rồi bảo vệ ông như vậy, chắc chắn là đã nói cho ông bí quyết gì đó mới có thể điều khiển được Long Ngâm Thương. Có bản lĩnh thì ông mở cửa lớn thần điện ra đi, bằng không ai mà tin ông là lão Long Vương chứ? Đúng vậy, người sáng mắt đều nhìn ra. Chu Tước, Huyền Vũ, Huyền Điểu cùng với lão già đó rõ ràng là một hội với nhau. Nếu ông thực sự là lão Long Vương thì hãy để chúng tôi đây được mở mang tầm mắt xem nào. Sao? Sợ rồi sao? Âm mưu của các người đã bị vạch trần rồi. Chỉ có việc nâng đỡ một con rối lên làm Long Vương. Cô, cái thứ nữ hoàng thế giới ngầm kia,
còn cả sư phụ cô nữa mới có thể dễ dàng thao túng toàn bộ Hoa Hạ, phải không? Thanh Long đại nhân nói rất đúng. Kẻ trong thần điện lại dám vọng tưởng lập Long Vương mới để kiểm soát Hoa Hạ, tội không thể dung thứ. Tôi cho các người hai lựa chọn: một là mở cửa thần điện ngay bây giờ, hai là ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin tôi. Biết đâu nể tình các người từng lập nhiều chiến công, tôi sẽ tha cho các người một mạng. Mở cửa thần điện ra. Hôm nay tôi vốn đã định trước mặt mọi người đòi lại công đạo cho những kẻ bị chèn ép bấy lâu. Cậu tự tìm đường mất mạng, bắt tôi mở cửa thần điện sao? Được, tôi tọa nguyện cho cậu. Chủ thượng. Chú ơi, chủ thượng, chú ơi. Mọi người thấy rồi chứ, hắn căn bản không phải Long Vương thật. Ngay cả Long Ngâm Thương còn không nhấc nổi, mà còn vọng tưởng mở cửa thần điện. Đồ giả mãi là đồ giả. Đừng hòng trở thành Long Vương thật sự. Long Vương đại nhân chẳng qua chỉ là sơ suất nhất thời. Cậu có gì mà đắc ý? Sơ suất? Ông đùa với tôi sao? Long Vương thật sự mà lại sơ suất sao? Chuyện gì thế này? Tại sao khi tôi vận nội lực lại có dấu hiệu đình trệ? Người đâu? Mau lấy cái đầu chó của tên này xuống, để tế cho ngôi vị Long Vương của tôi. Anh dám? Chủ thượng, anh trúng độc châm rồi. Để tôi cùng Huyền Vũ vận công ép nó ra ngoài. Ngôi vị Long Vương không phải vinh quang cá nhân của tôi, mà là thứ vạn ngàn chiến tướng đã dùng chính mạng sống của mình để đổi lấy cho Hoa Hạ. Còn tên cặn bã như cậu cấu kết với tộc Anh Hoa, hại dân lành nước tôi. Loại người mất nhân tính như cậu có tư cách gì mà ngồi lên ngôi vị Long Vương này? Ông nói tôi tệ hại như vậy sao? Vậy ông có biết họ coi tôi như thần thánh mà thờ phụng không? Trường sinh bất lão, thanh xuân vĩnh trú, đây là giấc mơ của bao nhiêu người đấy. Nếu không có tôi thì những kẻ dưới kia, bao gồm cả cô ta, đều chẳng có lấy một chút giá trị nào. Thanh Long, tên tiểu nhân đê tiện nhà cậu, dám ám hại chủ thượng. Được, giả mạo không xong nên chuyển sang vu khống sao? Vậy bổn vương cứ tàn nhẫn thêm chút nữa đây. Đã đến lúc kết thúc trò hề này rồi. Người đâu? Bắt lấy bọn chúng. Vừa hay, hôm nay dùng máu của mấy vị đại nhân đây để tế cho ngôi vị Long Vương của bổn vương. Thanh Long, cậu muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Đã hỏi qua chúng tôi chưa? Ông là cái thứ gì cơ chứ? Tôi bây giờ là Long Vương mới nhậm chức, xử lý ông chẳng phải chuyện trong 1 phút sao? Hơn nữa là các người tìm người giả mạo Long Vương trước. Thanh Long, tôi hôm nay phải thay trời hành đạo. Thanh Long, không phải anh muốn chế tạo loại thuốc trường sinh bất lão sao? Vậy linh huyết trên người tôi đây chắc là rất quan trọng với anh nhỉ? Nếu tôi mất mạng rồi, kế hoạch của anh coi như đổ bể rồi.
Không. Hiểu Đình, con đừng. Đe dọa tôi sao? Nếu cô dám mất mạng, tôi sẽ cho bọn họ mất mạng cùng cô đấy. Đe dọa sao? Tôi thấy vốn dĩ anh cũng chẳng hề có ý định tha cho họ mà. Dù tôi có phải mất mạng, cũng không muốn anh chế tạo những loại thuốc hại người đó đâu. Hiểu Đình, con đừng kích động, bình tĩnh lại đi. Buông dao xuống. Nghe lời. Được. Cô nói đi. Làm thế nào cô mới chịu buông dao xuống? Tôi muốn anh thả chú ấy và tất cả bọn họ ra. Huyền Vũ và Chu Tước, tôi có thể không truy cứu chuyện cũ, nhưng Trình Long mạo danh lão Long Vương, coi thường pháp luật, hắn chắc chắn phải mất mạng. Vậy thì anh cũng đừng hòng đạt được thứ anh muốn. Hiểu Đình, thôi được. Dù sao chúng ta cũng chẳng có thâm thù đại hận gì. Thế này đi, cô buông dao xuống. Chuyện gì cũng dễ bàn, được không? Chú ơi, chú mau chạy đi. Hiểu Đình, buông dao xuống. Đừng làm hại bản thân mình, được không con? Chú ơi, cảm ơn chú hôm nay đã đòi lại công bằng cho con và cha nuôi. Chú làm con hiểu ra rằng thế gian này vẫn còn tồn tại chính nghĩa. Nhưng những gì chú làm cho con đã là quá đủ rồi. Con không muốn chú vì con mà phải bỏ mạng thêm lần nữa. Đừng nói vậy. Tuy giữa chúng ta không có quan hệ huyết thống, nhưng chú là người đầu tiên đối xử tốt với con sau khi cha nuôi qua đời. Con tin rằng nếu người thân của con còn sống, họ cũng sẽ đối xử tốt với con như thế. Con hy vọng sau khi con mất, chú hãy cầm ngọc bội này đi tìm người thân của con, coi như là hoàn thành một tâm nguyện cuối cùng của con. Hiểu Đình, chú là cha con đây. Hiểu Đình, cha thật sự là cha của con. Con hãy buông dao xuống được không? Bọn chúng không làm gì được cha đâu. Nghe lời cha. Chú ơi, cảm ơn chú trước khi con mất đã thỏa mãn ảo tưởng của con về người cha. Con biết chú đang lừa con, nhưng mà Hiểu Đình, con hãy tin cha, cha sẽ không lừa con đâu. Hơn nữa con cứ yên tâm, đám người xấu này tuyệt đối không dám làm gì cha đâu. Tên khốn kiếp, đến bước đường cùng rồi mà vẫn còn ở đây khoác lác. Lúc thì nói mình là lão Long Vương, lúc thì nhận là cha của cô ta. Sao ông không nói tôi là cha ông luôn đi? Tá đẳng báo, nếu anh còn dám sỉ nhục chú ấy, tôi sẽ mất mạng ngay trước mặt các người. Chú ơi, chú mau chạy đi. Sau khi con mất, chú hãy chôn cất con cùng với cha nuôi. Trên đường xuống Hoàng Tuyền cũng có người bầu bạn với ông ấy. Huyền Điểu, buông tay ra, đưa dao cho tôi. Cút đi. Con nhỏ tiện nhân này dám giở trò tự kết liễu sao? Cô muốn mất mạng cũng phải được Thanh Long đại nhân cho phép mới được. Tá đẳng báo, lần này anh làm rất tốt, đa tạ Thanh Long đại nhân quá khen. Chờ tôi lên ngôi Long Vương mới, vị trí Chu Tước này chính là của anh. Đại nhân, dám đe dọa tôi sao? Buông con gái tôi ra. Thiếu chút nữa, vẫn còn thiếu chút nữa. Chủ thượng, anh phải giữ bình tĩnh. Con gái ông, xem ra ông rất quan tâm đến nó nhỉ. Được thôi, vậy hôm nay tôi sẽ cho ông thấy tôi giày vò nó như thế nào. Chú, đừng quan tâm con. Mọi người mau đi đi. Đi. Toàn bộ Ngự Long Sơn Trang đều là người của tôi, hắn không đi được đâu.
Thanh Long, nếu cậu dám động vào con bé, dù chỉ một sợi tóc, tôi nhất định bắt cậu phải trả giá đắt. Các vị nghe thấy chưa? Tên đầu bếp này muốn tôi phải trả giá đắt đấy. Tôi sợ quá đi. Chỉ thế thôi mà ông đòi dựa vào cái gì? Dựa vào thân phận lão Long Vương của ông sao? Thật nực cười hết chỗ nói. Thanh Long, cậu cứ đợi đấy. Tôi nhất định sẽ tiêu diệt cậu. Được, tôi đợi. Nhưng trước đó phải để con gái yêu quý của ông nếm trải những hình phạt khủng khiếp mà tôi ban tặng cho nó. Không được. Buông nó ra. Cha, cha đang ở đâu? The film was translated Hiểu and Đình. narrated by M Media. Có lẽ thật sự không còn cơ hội. Phát thương thứ nhất này là tôi đại diện cho hàng vạn dân chúng bị trà đạp đòi lại công đạo. Chỉnh Long, ông dám lấy mạng tôi sao? Cha tôi chính là Độc Long tôn giả của thần điện. Chỉnh Long, tôi không quan tâm ông có phải lão Long Vương hay không. Độc Long tôn giả, ông ấy đã sớm thành danh từ lâu. Thủ hạ dưới trướng còn địch nổi trăm vạn hùng binh. Nhớ năm đó ông ấy từng chinh chiến xa trường, khí thế như hổ nuốt vạn dặm. Lúc đó ông còn chỉ là một cậu thanh niên hèn nhát. Nếu ông dám đắc tội với ông ấy, không chỉ là ông mà cả thần điện đều phải cùng ông xuống địa ngục. Vậy sao? Hiểu Đình, con không sao chứ? Chỉnh Long, ông cân nhắc cho kỹ đấy. Cha tôi là Độc Long tôn giả. Nếu ông lấy mạng tôi, ông, cô ta và cả hai kẻ đó đều phải chôn cùng tôi. Cha, chú, chúng ta mau đi thôi. Không đi được đâu. Người của Ngự Long Sơn Trang nghe lệnh. Tất cả những ai có liên quan đến Chỉnh Long đều không được rời đi. Kẻ nào dám làm càn, kẻ nào muốn đi. Phát thương thứ hai này là tôi đại diện cho những oan hồn bị cậu sát hại, đòi lại một công đạo. Chỉnh Long, ông muốn làm gì? Muốn làm gì? Đừng làm loạn. Cha tôi là Độc Long tôn giả. Tôi nói cho ông biết. Phát thương thứ ba này là vì vinh dự Long Vương đã bị cậu bôi nhọ. Công đạo này tôi nhất định phải đòi lại. Đây là kim trung cháo cha tôi đã dùng thần lực đúc cho tôi. Dưới điện chủ thần điện, không ai có thể phá nổi. Cho dù ông là lão Long Vương cũng không được. Đánh tôi đi. Tới nữa đi. Tới đánh tôi đi. Tôi cầu xin ông đấy, đánh tôi đi. Phải rồi, chẳng ngại nói cho ông biết. Một khi kim trung cháo này phát tác, cha tôi sẽ lập tức biết được. Một lát nữa, ông ấy đích thân tới Ngự Long Sơn Trang. The film was Lúc đó chính là translated and narrated ngày by mất mạng M của lão già ông. Media. Một con sâu mọt. Tôi còn chẳng buồn để vào mắt kẻ cuồng vọng. Cha tôi, Độc Long không chỉ là trưởng lão thần điện, chiến công hiển hách, nắm giữ binh quyền. Ông là cái thứ gì chứ? Thiên tử phạm pháp, cũng tội như thường dân. Độc Long vì thế cậy quyền, lòng phản nghịch đã lộ rõ. Bây giờ lại còn dạy dỗ ra thứ cặn bã táng tận lương tâm như cậu, càng là tội không thể tha. Long Vương tôi nhất định sẽ trừ khử. Nếu bây giờ cậu không vì những việc cậu làm mà dập đầu nhận tội, tôi sẽ lấy mạng chó của cậu ngay. Lấy mạng chó của tôi. Ông đến cả lớp phòng thủ của tôi còn không phá nổi, sao lấy được mạng của tôi? Nằm mơ sao? Nằm mơ. Tôi thấy là cậu đang nằm mơ thì có. Lòng ngâm thương này
là do điện chủ đời đầu của thần điện tìm kiếm huyền thiết cứng nhất thiên hạ, dung hợp thần lực của bản thân mà đúc thành. Nếu tôi điều động nó, cậu nghĩ tấm khiên rách của cậu còn giữ nổi mạng chó của cậu không? Thế thì đã sao? Tôi tuổi còn trẻ, đã có thể ngồi vào vị trí Long Vương. Ông cũng không nghĩ xem tại sao. Mở to mắt chó của ông ra mà nhìn cho kỹ. Đây là cái gì? Đây là long phù của thần điện. Long phù vừa xuất, hoa hạ đều là tướng sĩ, chủ thượng, không thể coi thường. Muốn lấy mạng tôi dễ vậy sao? Thật không ngờ Độc Long lại cưng chiều cậu như thế, lại giao long phù xem như báu vật cho cậu. Thảo nào cậu lại kiêu ngạo như vậy? Kiêu ngạo? Cha tôi là trưởng lão thần điện, chú tôi là điện chủ thần điện. Tôi từ nhỏ tư chất yêu Việt, thành tựu không nhỏ, có tư bản như vậy. Tôi sao không kiêu ngạo được chứ? Khi cha tôi giao lệnh bài cho tôi, chỉ nói với tôi một câu: sau này trên đời này, mặc tôi tung hoành, mặc tôi đi lại. Cho nên các người ở trước mặt tôi cũng chỉ như loài kiến hôi. Tôi muốn lấy mạng là lấy mạng, coi mạng người như cỏ rác, xem thường pháp luật. Cậu đúng là một tên cặn bã không bằng cả súc vật. Trưởng lão thần điện phải không? Cậu gọi anh ta tới đây đi, tôi muốn xem thử 15 năm không gặp, anh ta còn tráng kiện như xưa không? Trình Long, ông tưởng ông là ai chứ? Loại cặn bã như ông vứt trong thùng rác, còn cần cha tôi đích thân ra tay sao? Long phù vừa xuất, thiên hạ đều là binh, đợi bị nghiền xương thành cho đi. Được thôi, cứ việc tới đây. Nhưng trước khi long phù của cậu phát huy tác dụng, cậu tốt nhất hãy cầu nguyện mình còn sống. Không được. Chú Thanh Long, hắn nắm giữ long phù, thực lực không thể coi thường. Cho dù chú muốn đòi lại công đạo cho con, nhưng cũng phải e dè thế lực đằng sau hắn chứ. Dù sao cha hắn, Độc Long tôn giả, cũng đâu phải hạng người hiền lành. Con không muốn vì con mà chú. Hiểu Đình, con yên tâm. Cha là Long Vương, tuy đã lui về ẩn từ lâu, nhưng chỉ cần cha lên tiếng, những tướng lĩnh năm xưa chắc chắn sẽ sẵn sàng xông pha đến để tương trợ. Không được, quá mạo hiểm rồi. Cha nuôi của con đã mất mạng vì con rồi. Con không muốn chú và họ cũng bị kéo vào chuyện này. Hiểu Đình, con là con gái của cha, sao cha có thể để con chịu nhục nhã một cách vô ích? Hơn nữa, tên Thanh Long này bản tính vốn đáng mất mạng vạn lần. Với lại, còn vạn quân tướng sĩ sau lưng chú thì sao? Họ vốn không nên dính vào vũng nước đục này. Thôi đi, làm gì thế? Hoặc là ra tay đi, hoặc là quỳ xuống, dập đầu nhận lỗi với tôi, gọi vài tiếng ông nội, để tôi vui vẻ một chút. Yên tâm đi, sống thì chắc chắn không sống nổi đâu. Biết đâu tôi còn giữ lại cho các người cái xác toàn vẹn đấy. Đủ rồi, chẳng phải anh chỉ muốn bắt tôi để chế thuốc thôi sao? Nếu dùng mạng của một mình tôi mà cứu được chúng sinh, cứu được vạn quân tướng sĩ, thì tôi nguyện ý. Nhưng với điều kiện, anh phải để tất cả bọn họ rời đi. Hiểu Đình, có cha ở đây, không cần phải lo lắng bất cứ điều gì. Lão già kia, ông định làm gì? Chẳng phải chỉ hơn người thường, một người cha có quyền thế ngút trời thôi sao? Hy vọng hắn vẫn kịp gặp cậu lần cuối. Trình Long, ông nghĩ kỹ chưa? Thực sự muốn vì con nhỏ thối này mà đối đầu với tôi sao? Con nhỏ thối? Con nhỏ thối trong miệng cậu chính là đứa con gái mà tôi đã mòn mỏi chờ đợi suốt 15 năm qua. Ban đầu tôi còn muốn để cậu sống thêm vài phút, giờ xem ra, chú, có phải chú thật sự là cha của con không? Chú không lừa con chứ? Hiểu Đình, sao cha có thể lừa con được? Đều là lỗi của cha, liên lụy đến hai mẹ con, để mẹ con phải âm dương cách biệt. Nhưng may mắn thay trời xanh thương xót, 15 năm cuối cùng cũng tìm được con. Chú thật sự là cha của con. Nhưng chú có bằng chứng gì không? Đúng rồi, trong chiếc đồng hồ bỏ túi này có ảnh chụp chung của con và mẹ. Con nhìn kỹ xem, có phải giống hệt lúc con còn nhỏ không? Còn cả miếng ngọc bội này là khi cha lên ngôi Long Vương, điện chủ thần điện đã tặng cho cha làm pháp bảo hộ mạnh. Đây có lẽ là lý do con có thể sống sót sau lần gặp nạn đó. Cha nuôi con nói, khi nhận được con, trên người con quả thực có đeo miếng ngọc bội này. Nhưng điều này cũng không thể chứng minh hoàn toàn chú chính là cha ruột của con. Hơn nữa với công nghệ hiện nay, tấm ảnh này phía sau tai con có một nốt ruồi đỏ giống hệt mẹ con. Điều này chắc chắn không sai được. Cha, Trình Hiểu Đình đã là con gái của hắn, thảo nào cùng một loại đức hạnh.
Mất mạng đến nơi rồi mà còn dám sỉ nhục con gái tôi. Cha cuối cùng cũng tới rồi. Yên tâm đi con trai. Có cha ở đây, không kẻ nào làm hại được con. Tôi cứ ngỡ là ai, hóa ra là anh. 15 năm rồi không gặp, sức lực của anh xem ra đã kém xa lúc trước rồi. Anh cũng chỉ đến thế mà thôi. Lâu ngày không gặp, nếu không xuất hiện tôi còn tưởng anh đã mất mạng ở bãi tha ma nào rồi chứ. Hôm nay vừa ló mặt ra đã nhắm vào con trai tôi rồi. Trình Long, anh coi tôi là không khí sao? Đó là do con trai anh tự làm tự chịu. Còn anh nữa, anh dám nói năm đó anh không hề liên quan đến vụ phục kích sao? Hôm nay anh đã đến đây rồi, tôi sẽ tính sổ món nợ này với anh cho ra lẽ. Con trai tôi thiên tư trác tuyệt, phong thái vẫn như xưa, là do chính tay tôi rèn giũa nên. Ngược lại, con gái anh đây, toàn thân tỏa ra một mùi rẻ tiền, giống hệt người mẹ đã mất của nó. Anh, năm đó là do anh vô năng, không bảo vệ nổi người phụ nữ của mình, lại đổ tội lên đầu tôi, còn đứng đây trước mặt mọi người khoác lác về chiến công hiển hách năm xưa của anh. Anh rốt cuộc có biết xấu hổ là gì không? Tôi đã sai lầm một lần rồi, tuyệt đối sẽ không để con gái tôi phải chịu đựng tai họa tương tự nữa. Cho nên hôm nay tôi, Long Vương chính thức trở lại. Còn về phần anh, Độc Long, chuyện năm đó tôi sẽ điều tra rõ ràng từng ly từng tí. Bất cứ kẻ nào có liên quan, tôi sẽ không tha cho một ai, kể cả anh. Long Vương trở lại, thật là cuồng ngôn. Tôi đã cho phép chưa? Năm đó vì vợ con mà anh bỏ đi, khiến hoa hạ của chúng ta bị kẻ thù tấn công từ hai phía, là tôi đứng ra gánh vác, bảo vệ sự an yên của hoa hạ hàng chục năm qua. Bây giờ anh nói trở lại là trở lại. Anh coi thần điện là cái chợ sao? Muốn đến là đến, muốn đi là đi. Anh có tư cách nhắc đến sao? Năm đó tôi xông pha trận mạc lấy mạng địch, anh lại nhiều lần phái người ám sát vợ con tôi. May mà tôi phát hiện sớm, nếu không họ đã mất mạng từ lâu rồi. Nhưng mà minh thương dễ tránh, ám tiễn khó phòng. Cuối cùng tôi vẫn phải cảnh nhà ly tán, gia đình tan nát, còn anh lại ngồi ở vị trí cao sang, hưởng thụ vinh hoa phú quý. Tuy nhiên, ngày tàn của anh cũng sắp đến rồi. Cũng không biết rốt cuộc là ai sắp mất mạng đến nơi đây. Tôi khuyên anh tốt nhất nên biết điều một chút, nếu không, bất cứ kẻ nào có chút liên quan đến anh, tôi sẽ khiến chúng giống như đám thường dân kia, mất mạng không trốn dung thân. Tôi khinh đứa con trai này của anh, ức hiếp bách tính, cấu kết tà đạo, tiếp tay cho giặc, thậm chí vì muốn nghiên cứu thuốc trường sinh mà lấy mạng người không gây tay. Những việc này, việc nào mà chẳng kinh thiên động địa. Tôi thấy kẻ đáng mất mạng không trốn dung thân nhất chính là hai cha con các người. Anh nói tôi lấy mạng người không gây tay, nghĩ đến việc tôi chinh chiến xa trường, lấy mạng địch vô số, bảo vệ sự an yên của hoa hạ hàng chục năm qua. Độc Long tôn giả tôi công lao hiển hách. Thế giới này cá lớn nuốt cá bé, kẻ mạnh mới tồn tại được, mới có thể khiến đại quốc của tôi trường tồn. Còn đám thường dân kia, sống chỉ tổ lãng phí không khí, chúng thì có đóng góp gì được chứ? Không bằng hy sinh đi, cũng coi như là cho thế giới này một chút đóng góp. Mà đây đều là vinh quang tôi ban cho chúng. Chúng phải biết ơn tôi mới đúng. Biết ơn anh là biết ơn sự trà đạp của anh, hay là biết ơn việc anh vô cớ tước đoạt mạng sống của bọn họ? Độc Long, sớm muộn gì anh cũng phải trả giá cho hành động của mình. Anh cứ lo cho thân mình trước đi thì hơn. Trưởng lão, kẻ này cầm long ngâm thương, thân phận Long Vương đã được xác nhận, không còn nghi ngờ gì nữa. Cầm long ngâm thương là Long Vương sao? Nói như anh, tôi cầm long ngâm thương thì chẳng phải cũng là Long Vương rồi? Huyền Vũ, anh dù sao cũng là hộ pháp thần điện, sao có thể ăn nói tùy tiện như vậy? Long Vương không phải do anh quyết định, cũng chẳng phải do tôi quyết định, mà là do điện chủ đại nhân gật đầu. Hắn mới chính là Long Vương. Hôm nay, cái vị trí Long Vương này tôi quyết ngồi cho bằng được. Một lão già khốn kiếp bỏ chạy thục mạng mà cũng dám khiêu chiến với tôi sao? Điện chủ đại nhân đã vân du hải ngoại nhiều năm, mà tôi lại là em trai ruột của anh ấy, là trưởng lão của thần điện, thay mặt quản lý thần điện nhiều năm qua. Hôm nay tôi tuyên cáo với thiên hạ, Trình Long Đức không xứng với vị trí, trục xuất khỏi thần điện, giáng làm thường dân. Trình Long, không phải vừa rồi ông rất hống hách sao? Long Vương mà ông cũng xứng sao? Xứng hay không không cần các người tranh cãi. Dù sao thì tôi cũng phải ngồi vào vị trí này, không ai có thể ngăn cản tôi. Chán sống rồi sao? Một tên thường dân mà cũng dám cản rỡ trước mặt tôi. Thường dân thì không phải là người sao?
Hay là anh độc đoán chuyên quyền? Vọng tưởng ngu muội thế nhân. Được, nếu anh nói tôi độc đoán chuyên quyền, vậy hôm nay tôi cho anh một cơ hội. Nếu anh có thể mở được cửa thần điện, nhận được sự công nhận của điện chủ, vậy tôi sẽ thừa nhận anh ngồi vào vị trí điện chủ. Cửa thần điện nếu ông mở được, cái ghế Long Vương này cứ việc ngồi. Nhưng nếu ông không mở được, Translated and narrated by M Media. mạng của ông sẽ do cha tôi quyết định. Chỉnh Long cho anh cơ hội mà anh không biết tận dụng, vậy thì đừng trách tôi không nể tình. Chẳng phải chỉ là mở cửa thần điện thôi sao? Chưa đến phút cuối thì chưa thể kết luận. Trước khi đó, chi bằng chúng ta đánh cược một phen. Được, anh lấy gì để cược đây? Mạng của tôi. Vậy thì còn chút thú vị. Nếu tôi có thể mở được cửa thần điện, món nợ của hàng vạn vong hồn kia, hai cha con các người bắt buộc phải trả. Nếu không mở được, tôi mặc cho các người định đoạt. Mạng của anh trong mắt tôi chẳng đáng một xu. Thứ tôi muốn là cô ta, con gái anh. Anh dám không? Dám. Sao lại không dám? Cha tôi là một đời Long Vương, xông pha trận mạc vì vạn dân. Tôi là con gái của ông ấy, càng sẽ không lùi bước. Tốt, vì con gái tôi đã đồng ý rồi, tôi còn gì mà không dám chứ. Vụ cá cược này tôi nhận, không biết tự lượng sức mình. Lời này là chính miệng ông nói đấy nhé. Mọi người đều nghe thấy cả rồi chứ. Lát nữa, nếu hắn không mở được cửa thần điện, mạng của hai người các người cứ để lại đây đi. Được. Đại trượng phu nói một lời, tứ mã nan truy. Tôi đường đường là trưởng lão thần điện, tôi không rảnh để lãng phí lời lẽ với anh. Mọi người đều đang chờ đấy. Đã nóng lòng như vậy, vậy tôi sẽ tác thành cho các người. Long Vương, cuối cùng anh vẫn trở về. Tham kiến điện chủ, Thánh Thiên đã trở về. Cánh cửa thần điện đã bao năm không mở, hôm nay cuối cùng cũng có động tĩnh. Long Vương, lâu lắm không gặp. Điện chủ, anh đến đúng lúc lắm. Kẻ này 15 năm trước bỏ trốn, khiến hàng triệu đại quân không người chỉ huy, tạo cơ hội cho kẻ thù bên ngoài. Hôm nay hắn tự chui đầu vào lưới. Chúng ta hãy trị tội hắn ngay tại đây, để làm gương cho kẻ khác. Độc Long, cậu to gan thật. Chuyện năm đó còn có ẩn tình, chưa được làm sáng tỏ mà cậu đã vội kết luận. Sao vậy, chức trưởng lão thần điện này cậu ngồi chán rồi sao? Điện chủ, là tôi đường đột, nhưng hắn là thống lĩnh ba quân, sao có thể tùy tiện bỏ trốn? Chỉ riêng tội danh này thôi, chẳng lẽ còn chưa đủ để hắn lấy sự ra đi tạ tội sao? Độc Long, cậu nói chuyện có phải quá ngông cuồng rồi không? Đừng quên 20 năm trước, Hoa Hạ bị kẻ thù xâm lược, tôi thân chinh ra trận. Chính hắn một mình một ngựa xuyên qua vạn quân địch, cứu tôi xuống ngựa. Không có hắn thì không có tôi ngày hôm nay. Người như vậy sao có thể khinh suất bỏ trốn? Ngược lại, cậu với tư cách là trưởng lão thần điện, không làm gương, lại ở đây làm càn. Cậu còn không mau câm miệng cho tôi. Khoan đã, rõ ràng tôi mới là Long Vương, hắn chỉ là một tội thần. Dựa vào cái gì mà công tội bù trừ, còn có thể làm Long Vương? Kim Long vệ, bắt lấy hắn. Tôi không phục. Chú, rõ ràng tôi mới là cháu ruột của chú. Cho dù hắn từng cứu chú, đó cũng là chuyện quá khứ rồi. Chú thực sự muốn nhường vị trí Long Vương cho một kẻ ngoại tộc sao? Thanh Long, cậu càng lúc càng không ra gì rồi. Mấy năm nay tuy tôi vân du hải ngoại, không màng chính sự, nhưng chuyện của cậu tôi cũng có nghe phong phanh. Viên thuốc diên niên ích thọ đó là do cậu làm ra phải không? Nói thật cho cậu biết, chuyện hôm nay dù không xảy ra, cuối cùng cậu cũng phải trả giá cho nó. Cha, giúp con với cha. Viên thuốc diên niên ích thọ đó, câm miệng. Đây là con gái đã thất lạc 15 năm của tôi. Cô bé này nhìn rất giống phu nhân của anh. Hèn gì tôi nhìn quen mắt đến thế. Hôm nay Long Vương trở về, tìm lại được con gái yêu, đúng là song hỷ lâm môn.
3 ngày sau, tôi sẽ bày tiệc lớn tại Tử Long Hành Cung để đón tiếp hai cha con họ. Đa tạ điện chủ. Con gái anh thể chất yếu ớt, anh nhớ đưa con bé về tẩm bổ cho tốt. Còn về thằng nhóc Thanh Long này, tôi nhất định sẽ xử lý công bằng, trả lại cho anh một công đạo. Điện chủ, Thanh Long tuy có lỗi, nhưng nó từng chinh chiến xa trường, có công lấy mạng địch, xin anh hãy nương tay. Dù sao cái gì, chính vì nó là cháu ruột của tôi càng phải nghiêm trị không tha. Còn về cái gọi là công lao hộ quốc của nó, thử hỏi tướng sĩ nào của Hoa Hạ mà không từng đổ máu nơi xa trường, bảo vệ đất nước. Ngược lại, con trai cậu, cháu ruột của tôi lại kiêu ngạo hống hách, biết luật vẫn phạm luật, thậm chí coi mạng người như cỏ rác. Hành vi đê hèn như thế, nếu tôi còn dung túng thì làm sao đối diện với muôn dân Hoa Hạ. Nhưng mà tôi đã quyết định rồi. Cậu không cần nói nhiều. Người đâu? Tống Thanh Long vào thiên lao, ngày mai xét xử. Trong thời gian này, không cho phép bất cứ ai tiếp cận dưới bất kỳ hình thức nào. Cha cứu con. Cứu con với. Đây là món cháo thịt nạc trứng Bắc Thảo mà con thích nhất hồi nhỏ. Cha tự tay nấu cho con đấy. Con nếm thử xem. Thế nào? Ngon lắm. Cảm ơn cha, để con tự làm được rồi. Hiểu Đình, cha xin lỗi con, đã để con phải chịu khổ rồi. Từ nay về sau, cha sẽ bù đắp thật tốt cho con tình phụ tử mà con đã thiếu vắng suốt 10 mấy năm nay. Cha, không trách cha đâu, con biết tất cả chuyện này đều là do Thanh Long đứng sau giở trò. Giờ hắn đã phải chịu quả báo rồi. Con còn thấy vui mừng không kịp ấy chứ. Hơn nữa con đã rất may mắn rồi. Tuy những năm này cha không ở bên cạnh, nhưng cha nuôi đối với con rất tốt. Con rất hạnh phúc. Chỉ riêng Thanh Long thì vẫn chưa đủ. Đợi cha báo thù cho mẹ con xong, hai cha con mình có thể ở bên nhau mãi mãi rồi. Đến lúc đó con muốn đi đâu, cha đều sẽ đi cùng con. Chẳng lẽ Độc Long hắn thật sự... Con yên tâm, bất kể là ai, cha đều sẽ bắt hắn đền mạng. Còn con bây giờ, chỉ cần an tâm ở đây, tĩnh dưỡng cho tốt là được. Những việc khác cha đã có sự sắp đặt. Ăn đi. Tôn giả, lần này ông gấp rút triệu tập, không biết có chuyện gì quan trọng. Con trai tôi là Thanh Long đã bị Điện chủ Thánh Thiên tống vào thiên lao chờ xét xử. Tôi muốn cô đi cứu nó ra. Thuộc hạ tuân lệnh. Nhớ kỹ, tôi muốn là phải cứu nó ra một cách an toàn. Ngoài ra, cô giúp tôi nhắn một lời, bảo với cậu Trung Thôn, loại thuốc cậu ta cần tôi đã chế xong. Nhưng nếu muốn kê cao gối ngủ, thì vẫn cần một dược nhân di động. Đây mới là lựa chọn thượng sách. Tuân lệnh. Đứng lại. Anh làm phiền tôi ngủ đấy. Anh có biết tôi là ai không? Ở đây mà la lối om sòm. Anh có biết tôi là ai không? Được ở cùng phòng giam với Thanh Long tôi đây là vinh dự của các người đấy. Gọi tôi một tiếng Thanh Long đại nhân đi. Sau này các người chính là người của tôi. Bằng không thì kết cục sẽ giống hắn đấy. Không, có khi còn thảm hơn hắn nữa. Thanh Long đại nhân. Thanh Long đại nhân ơi, xin lỗi. Nếu xin lỗi mà có ích thì anh còn đứng đây làm gì? Trình Long đang ở đâu? Ở bệnh viện Bích Hải, đang chăm sóc con gái hắn là Trình Hiểu Đình. Được, vậy tôi cũng qua đó thăm cô ta, thăm nom cho thật kỹ. Cô Trình hồi phục tốt lắm. Môi trường ở đây cũng được đấy. Căn phòng này tôi chọn rồi. Vị tiên sinh này, đây là bệnh viện. Căn phòng này đã được đặt trước rồi. Nếu anh cũng muốn nhập viện
thì có thể đến lối đi dành riêng để làm thủ tục. Như vậy là có thể vào ở ngay thôi. Nếu không được thì tôi cũng không ngại tặng thêm cho anh một cái tát đâu. Đây là bệnh viện. Sao anh có thể đánh người chứ? Đánh anh thì sao nào? Cho dù tôi có muốn mạng của anh thì anh làm gì được tôi? Loại người như cô ta có tư cách gì mà ở trong phòng bệnh cao cấp thế này chứ? Còn không mau cút đi cho tôi. Cô ấy là con gái của Long Vương đấy. Anh dám sỉ nhục cô ấy như vậy, Long Vương đại nhân sẽ không tha cho anh đâu. Long Vương, cái lão già đó, trước mặt trưởng lão thần điện Độc Long tôn giả, hắn chẳng là cái thá gì cả. Nếu không phải điện chủ thần điện chống lưng cho hắn thì tại đại lễ kế nhiệm Long Vương, hắn đã sớm mất không còn mảnh vụn rồi. Còn kiêu ngạo vì là Long Vương sao? Trưởng lão thần điện. Sao? Nhắc đến Độc Long tôn giả, sợ rồi sao? Biết sợ thì mau mau cút ngay ra khỏi đây cho tôi, bằng không tôi cho anh biết tay. Tất cả đứng yên. Tôi cảnh cáo anh đấy, anh đừng hòng động vào một sợi tóc của tôi. Cha tôi sẽ không tha cho anh đâu. Đừng quên, chủ tử của anh là Thanh Long đã bị bắt giữ theo pháp luật rồi. Anh còn có thể càn rỡ được bao lâu nữa? Trình Hiểu Đình, cô cũng quá ngây thơ rồi. Thanh Long đại nhân là thân phận gì chứ? Trên đời này có ai thực sự bắt giữ được anh ấy chứ? Thanh Long đại nhân đã khôi phục tự do rồi. Cái gọi là bắt giữ của các người chẳng qua chỉ là hình thức mà thôi. Điều này không thể nào. Có gì mà không thể chứ? Lâu rồi không gặp nhỉ? Rất nhớ đấy. Thanh Long, chẳng phải anh nên ngoan ngoãn ở trong mục đó sao? Sao lại ở đây được chứ? Thiên lao nhỏ bé đó mà cản được tôi sao? Tôi nên khen cô ngu xuẩn hay là khen cô ngây thơ đây? Cô sẽ không thực sự nghĩ rằng có điện chủ thần điện chống lưng là thực sự bắt được tôi chứ? Hôm nay anh tới đây rốt cuộc muốn làm gì? Làm gì sao? Tôi làm gì mà cô không biết sao? Kế hoạch vĩ đại trường sinh bất lão của tôi, không có cô Trình thì không xong đâu. Anh đúng là không từ bỏ dã tâm mà. Nhưng thì đã sao nào? Nay đã khác xưa rồi. Cha và tôi đã nhận nhau rồi. Anh muốn động vào tôi? Không thể nào. Không thể nào. Nó nói không thể nào. Anh nghe thấy rồi chứ? Không thể nào. Bắt lấy nó. Làm gì đó, buông tôi ra. Anh. Tất cả nhẹ tay thôi đấy. Đừng có làm mất mạng đấy. Dù sao Thanh Long đại nhân vẫn còn dùng. Các người. Thanh Long đại nhân, cô Trình hiện vết thương cũ chưa lành. Các người cưỡng ép đưa cô ấy đi, cơ thể cô ấy sẽ trở nặng đấy. Câm miệng. Anh là ai? Ai cho phép anh lên tiếng? Tôi là bác sĩ. Cứu người là thiên chức của tôi. Các người đang sát hại sinh mạng đấy. Cho dù cha anh là trưởng lão thần điện, có quyền thế ngút trời, tôi cũng chẳng sợ anh đâu. Các người buông cô Trình ra. Lại là một kẻ cứng đầu sao? Được lắm. Bên cạnh tôi hiện giờ đang thiếu một con chó trung thành bảo vệ chủ như anh đấy. Tôi cho anh một cơ hội. Quỳ xuống đất dập đầu 3 cái, gọi tôi một tiếng cha, tôi sẽ nhận anh làm con nuôi. Thế nào? Quả thực không tệ. Được rồi, tôi và anh không thù không oán. Tự cút đi. Một lát nữa nếu chọc giận tôi, đừng nói là anh. Dù là cả bệnh viện này, tôi cũng san phẳng thành bình địa. Tôi bảo anh tự cút đi. Sao? Anh muốn đưa cô ấy đi sao? Cô ấy là bệnh nhân của tôi là bác sĩ điều trị chính của cô ấy. Tôi phải chịu trách nhiệm đến cùng. Trình Long bắt nạt tôi thì thôi đi. Anh tính là cái thá gì mà dám lên mặt dạy đời tôi? Thanh Long đại nhân, cái này quá không biết điều. Phế bỏ đi. Kéo lại đây. Cô Trình, anh không phải bác sĩ sao? Tôi phế đôi tay này của anh, xem anh còn cứu nhân độ thế, chữa bệnh cứu người thế nào. Dừng tay. Chỉ cần anh thả anh ấy ra, tôi sẽ đi theo anh. Đừng mà. Sao?
Giờ mới nhớ ra muốn đi theo tôi sao? Muộn rồi. Dù sao tôi cũng có nhiều thời gian, từ từ chơi đùa thôi. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Nếu cô đã muốn thay anh ta, vậy đôi tay này cô thay anh ta phế đi, thế nào? Đừng mà. Các người buông cô ấy ra. Có bản lĩnh thì nhắm vào tôi này. Câm miệng. Chỗ này đến lượt anh lên tiếng sao? Không biết có bao nhiêu người muốn nịnh nọt tôi đấy. Hai người các người không biết điều. Dám được đằng chân lên đằng đầu với tôi. Chẳng lẽ người thường trong mắt anh lại rẻ rúng đến thế sao? Đúng vậy. Cô và người cha vô dụng đó của cô đáng để tôi trả đạp. Anh, sao? Lại muốn lấy người cha vô dụng đó của cô ra uy hiếp tôi sao? Một lão già vô dụng sống lai lát suốt 15 năm mà còn mặt mũi nhắc đến ở đây. Tôi không cho phép anh nói cha tôi. Đánh phụ nữ đồ khốn. Thú vị lắm, Trình Hiểu Đình. Cô yên tâm, tôi không lấy mạng cô đâu. Tôi muốn cô tận mắt nhìn thấy, để tất cả bọn họ vì cô mà mất mạng, khiến cô ân hận cả đời. Chẳng phải anh muốn tôi đi theo anh sao? Coi như tôi cầu xin anh. Đừng cầu xin hắn. Hắn là loại người không bằng cầm thú. Vẫn còn nói nhảm đấy sao? Có thôi đi không? Gan chó thật lớn. Dám vượt ngục sao? Vượt ngục? Ông nghĩ trên thế giới này có nhà tù nào giam giữ được tôi sao? Kẻ tiểu nhân tâm địa hiểm độc. Hết lần này tới lần khác muốn đẩy con gái tôi vào chỗ mất mạng. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, tiến yêu nghiệt như cậu lên đường. Lại đây. The film was translated and narrated by M. Lấy mạng tôi đi, lão già đáng ghét kia. Đừng tưởng ông có danh hiệu Long Vương là có thể ngang ngược lộng hành. Ông đừng quên, trước thực lực tuyệt đối của trưởng lão thần điện, ông chỉ là thứ bỏ đi. Dám đánh tôi, Thanh Long đại nhân. Mau giúp tôi xử lý hắn. Đánh chó cũng phải nhìn mặt chủ. Hai người các người xử hắn. Hai người đứng dậy cho tôi. Lấy mạng hắn cho tôi sẽ trọng thưởng. Tôi là con trai trưởng lão thần điện. Ông mà dám động vào tôi, ông ấy sẽ không tha cho ông đâu. Cứ yên tâm, món nợ của hắn sớm muộn gì cũng sẽ tính sổ. Lên đi. Đi đi. Làm gì thế? Buông ra. Hình xăm tia chớp này của cậu lấy ở đâu ra? Muốn biết sao? Không nói cho ông đâu. Có nói hay không? Không nói. Tôi hỏi lại cậu lần nữa, có nói không? Nói, tôi nói. Tôi nói, ấn ký này tôi sinh ra đã có rồi. Tôi cũng không biết từ đâu mà có. Chắc chắn không biết hay là tôi không biết. Nếu ông muốn biết, có thể đến chỗ Hắc Nhện ở Ám Ảnh Đồ Chương. Có khi hắn biết đấy. Hắc Nhện là ai? Hắn là thợ săn lợi hại nhất toàn Hoa Hạ. Hắn nhìn qua là biết ngay huyền cơ bên trong. Tôi đã nói rồi, buông tôi ra được chưa? Dắt theo con chó canh cửa của cậu, cút ngay cho tôi. Đừng để tôi nhìn thấy cậu lần nữa. Trình Long, cứ chờ đó. Chờ đó. Bác sĩ, cảm ơn cậu đã giúp con gái tôi giải vây. Không có gì, Long Vương quá lời rồi. Đây là việc tôi làm bác sĩ nên làm. Nếu không có chuyện gì rồi, vậy hai người cứ trò chuyện đi. Tôi xin cáo lui. Con gái, không sao chứ? Con không sao. Hình xăm tia chớp đó liệu có liên quan đến sự ra đi của mẹ không? Chẳng lẽ năm đó thực sự là trưởng lão thần điện Độc Long đã nhúng tay vào? Đợi 3 ngày nữa, sau khi tham dự buổi tiệc đón tiếp do điện chủ tổ chức cho con,
Chúng ta cùng đi tìm hung thủ, báo thù cho mẹ con. Thiếu gia, chậm thôi, đừng động vào tay tôi. Tay con sao vậy? Trình Long làm sao? Phải. Lão già Trình Long đáng ghét. Ngay cả con trai của trưởng lão thần điện mà cũng dám động vào. Nếu tôi còn tiếp tục dung túng cho hắn, e rằng hắn sẽ cản trở đại nghiệp của tôi. Đúng vậy, lão già Trình Long đó, hắn dựa hơi điện chủ chống lưng nên luôn ngang ngược can dỡ, vốn dĩ đã không biết kiêng nể là gì rồi. Tá đằng báo, hắn thực sự là, anh đúng là biết cách nịnh hót thật đấy. Lúc nãy ở bệnh viện anh không giúp tôi, giờ lại vẫy đuôi nịnh bợ cha tôi sao? Thiếu gia, anh hiểu lầm tôi rồi. Các người nhìn xem, đây là gì? Đây chẳng phải là vật quan trọng để cha con họ Trình nhận lại nhau trong đại điển kế vị sao? Thiếu gia, vẫn là anh cao tay, anh Minh Thần Võ. Nhìn cái là nhận ra ngay, miếng ngọc bội này chính là manh mối mấu chốt. Hai vị, kẻ hèn này mạo muội, xin được hiến một kế. Nói, lúc tôi từ bệnh viện ra, nghe y tá nói là tên Trình Long đó, trước khi xác định Trình Hiểu Đình có phải con gái ruột của hắn hay không, đã làm một bản xét nghiệm huyết thống. Chi bằng chúng ta tráo đổi nó, rồi dùng miếng ngọc bội này làm điểm mấu chốt, trực tiếp làm cho giống thật y như đúc. Đúng là trời giúp tôi mà. Tôi tin với thuật dịch dung của cô, nhất định có thể khiến tên Trình Long đó xoay mòng mòng. Còn nữa, đến lúc đó, hãy động tay động chân trên miếng ngọc bội này. Đây là thứ mấu chốt để Trình Long bước lên ngôi vị Long Vương. Độc Long đại nhân, ông cứ yên tâm. Về khoản dùng độc, tôi nhất định sẽ khiến tên Trình Long đó mất mạng còn đau đớn khổ sở hơn cả lũ ác quỷ kia. Vậy giờ chúng ta phải làm sao? Ngoài những việc này, Độc Long còn có một nhà máy ngầm. Ở bên trong nuôi nhốt hàng vạn tên lính đánh thuê có năng lực đặc biệt. Đặc điểm duy nhất của chúng chính là có hình xăm tia chớp. Hình xăm tia chớp đó chẳng phải là đám người đã truy sát tôi năm đó sao? Yên là không sai. Cho nên việc cấp bách hiện nay là phải đánh vào căn cơ của hắn, vạch trần bộ mặt xấu xa của hắn ra thiên hạ. Được, khá lắm Độc Long. Lấy mạng vợ tôi, hại con gái tôi nhất định bắt anh phải trả giá bằng máu. Đứng lại đó, tên nhà quê ở đâu tới thế này? Biết điều thì cút ngay. Đồ mắt chó coi thường người khác, cút đi. Mặt lạ hoắc nhỉ, lần đầu tới đây sao? Ở chỗ tôi không có tiền thì đừng hòng làm được gì. Còn những thứ này thì sao? Thật xin lỗi, mắt mù không nhận ra Thái Sơn. Mấy trò này tôi đã chơi chán từ lâu rồi. Không còn trò nào kích thích hơn sao? Chỉ cần tiền tới nơi, ông muốn kích thích thế nào tôi cũng chiều. Tiền thì tôi không thiếu. Thẻ đen chí tôn. Có tiền chưa chắc đã là vạn năng. Lão đại của chúng tôi không phải muốn gặp là gặp. Vậy thì vẫn là có thể gặp. Vậy phải xem ông có gan hay không.
Vị ông chủ này, ông hãy suy nghĩ cho kỹ. Cho chúng tôi chơi là trò cò quay. Khẩu súng này có 6 ổ đạn. Bên trong chỉ có 1 viên đạn. Sau 3 hiệp mà ông vẫn còn sống thì sẽ được gặp lão đại của chúng tôi. Súng cho ông rồi đó. Xem ông có dám đánh cược không? Chẳng qua cũng chỉ là một mạng người. Dù sao tôi cũng đã mất mạng một lần rồi. Có gì mà không dám. Ông chủ thật có khí phách. Cò quay. Thú vị đây. Tôi nhớ lần trước kẻ chơi trò này cọ trên mộ chắc cũng cao 2 mét rồi nhỉ. Lão đại, trò cò quay có gì hay đâu chứ. Chi bằng sự kích thích của đàn ông đâu chỉ có mỗi đàn bà. Cô không hiểu đâu. Tôi phải xem rốt cuộc là kẻ nào mà đến cả trò cò quay cũng dám chơi. Anh chính là Hắc Nhện. Chính là tôi. Nhưng điều làm tôi thắc mắc là có chuyện gì đáng để anh phải đánh cược cả mạng sống ở đây? Anh là ai? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là tôi muốn biết đám người kia đang ở đâu. Sự tồn tại của đội quân tia chớp người thường căn bản không hề hay biết. Lai lịch của kẻ này e là không đơn giản chút nào. Đã là ván cược thì mọi người có mặt ở đây đều là nhân chứng. Giữa chừng bỏ đi e là không hay cho lắm. Anh nói vậy, chẳng lẽ là tôi sợ anh sao? Như vậy chẳng phải làm mất mặt tôi rồi sao? Vậy thì tới đi. Cò quay không dựa vào gan dạ, mà là dựa vào vận may. Không biết vận may của vị ông chủ này thế nào nhỉ? Vận may tốt hay không, thử qua sẽ biết ngay thôi. Tính tình tôi khá nóng này, không chờ lâu được đâu. 2 hiệp định thắng bại. Liễu Diễm, cô cũng là tay chơi sòng bạc lão luyện rồi. Nếu khách bắt đầu cuộc chơi, chúng ta là chủ nhà tuyệt đối không thể nhận thua. Cô yên tâm, lần này nếu vận may không tốt, cô đã theo tôi bao nhiêu năm nay, hậu sự của cô và gia đình cô tôi sẽ đích thân lo liệu. Đa tạ Hắc gia. Liễu Diễm tôi chưa bao giờ cược với kẻ vô danh tiểu tốt. Xin hỏi ông chủ quý danh là gì? Cô có thể gọi tôi là Trình Long. Sao cái tên này nghe quen quen nhỉ? Được. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra vận may của tôi tốt hơn một chút. Tiếp theo xem ai tốt hơn. Người anh em. Tôi thấy anh tuổi cũng không còn trẻ. Trên có già dưới có trẻ. Cần gì phải vì một ván cược mà vứt bỏ mạng sống chứ? Chi bằng anh nhận thua với tôi có thể cân nhắc tha cho anh. Làm kẻ đào ngũ trên chiến trường là nhục nhã nhất. Trình Long tôi cả đời này chưa bao giờ biết lùi bước. Được, đã muốn mất mạng, vậy tôi sẽ thành toàn cho anh. Phát súng cuối cùng bắt đầu. Đợi đã. 100 tỷ tệ. Kết thúc ván cược này. Tôi cứ ngỡ một kẻ vô danh tiểu tốt. Sao có thể biết được vị trí nhà máy ngầm của tôi chứ? Hóa ra là có cao nhân chỉ điểm. Cao nhân. Thân phận của tôi trước mặt người đó chẳng đáng để nhắc tới. Quả nhiên không sai. Thân phận kẻ này không đơn giản. Tôi là ai không quan trọng. Tôi đến đây chỉ muốn trừ khử thế lực ngầm của Độc Long.
báo mối thù huyết hải thâm cừu cho vợ con tôi. 血海深仇， Mối thù của vợ con lại còn liên quan đến đội quân tia chớp. Chẳng lẽ người trước mặt này là Long Vương đại nhân? Các người muốn làm gì? Có mục đích gì? Chẳng liên quan gì tới tôi. Chỉ là ván cược này đã bắt đầu rồi, thì tuyệt đối không có lý do gì để dừng lại. Huyền Điểu, cô muốn bỏ ra 100 tỷ tệ này, nhưng Hắc Nhện tôi chưa chắc đã muốn nhận. Ông Trình Long tôi nói là làm. 向来说话算话， Phát súng này tôi vẫn chịu được. 还受得住。 Long Vương, như ông mong muốn, ván cược tiếp tục. Xem ra vận may của tôi tốt hơn cô một chút. 我好像比你运气好一点。 Thật là tốt quá. Không ngờ cả đời này tôi lại có thể tận mắt nhìn thấy có người thắng cò quay trong sòng bạc của tôi. Liễu Diễm, cô yên tâm, cô đã theo tôi bao nhiêu năm nay rồi. Tôi nói là làm. Yên là sao? Chủ thượng của tôi mang lòng từ bi, không muốn làm hại người vô tội. Hắc Nhện, tôi biết những năm qua ông đều làm việc cho Độc Long. Nếu ông còn chút lương tri thì nên cho tôi biết nơi ẩn náu của đội quân tia chớp. Những năm qua tôi làm việc cho Độc Long cũng là vì bất đắc dĩ. Hắn khống chế tính mạng của cả gia đình tôi. Các người muốn khống chế đội quân tia chớp, trừ khi nếu anh có thể giúp tôi trừ khử Độc Long, thì đối với gia đình anh, tôi sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Thật sao? Tất nhiên rồi. Đây là Long Vương đại nhân của Hoa Hạ, lời nói nặng tựa ngàn vàng. Vậy thì tốt quá rồi. Những năm qua tôi làm việc cho Độc Long để phòng ngừa rủi ro. Thực ra tôi đã sớm âm thầm nắm giữ đội quân tia chớp, nhưng trước mắt bây giờ, điều quan trọng nhất là nghiên cứu trường sinh hoàn. Con gái. Long Vương đại nhân, tiểu thư chỉ là mất máu quá nhiều, tạm thời hôn mê thôi, tính mạng không có gì đáng ngại. Được, vậy thì tốt rồi. Huyền Điểu, ở đây nguy hiểm lắm. Cô hãy phái người đưa Hiểu Đình đến bên cạnh điện chủ. Độc Long, tôi sẽ đích thân xử lý hắn. Muốn chạy sao? Tôi đã đồng ý chưa? Trình Long, ông dám đánh tôi? Cha tôi nắm giữ trọng binh trong tay đấy. Ông dám động vào tôi, không sợ bị lấy mạng sao? Độc Long mưu đồ tạo phản, cấu kết với thế lực nước ngoài. Món nợ này tôi sẽ tính toán sòng phẳng với hắn. Nhưng trước đó, cậu phải khai ra cho tôi. Ông muốn làm gì? Cha tôi sẽ lấy mạng ông đấy. Nói nhảm nhiều quá. Đến lúc cho cậu im miệng rồi. Xử một nhát, thế thì quá hời cho cậu rồi. Tôi muốn để cho cậu là Độc Long tận mắt nhìn thấy cậu mất mạng như thế nào. Cậu trung thôn, lần này nghiên cứu trường sinh hoàn thành công, thật sự là đáng mừng. Lão Tổng, lần này ông làm việc rất tốt. Vậy chuyện đã hứa với tôi tất nhiên là được. Vị trí chủ nhân Hoa Hạ sẽ thuộc về ông. Nhưng lợi nhuận của trường sinh hoàn này, ông muốn chia bao nhiêu? 37. Được. Nhưng ông 3, tôi 7. Trường sinh hoàn này chúng ta cùng hưởng lợi ích. Hơn nữa nguyên liệu sản xuất cũng luôn là tôi bỏ tiền bỏ sức. Nhưng cái vị trí chủ nhân Hoa Hạ này, không phải muốn ngồi là ngồi được đâu. Để trừ hậu họa, Tôn giả nhường một bước thì sao nào?
Được, cứ làm theo lời cậu nói. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ nha. Bắn nước cầu vinh. Độc Long, anh thật là hèn hạ vô sỉ. Trình Long, đồ chuột nhắt gan to, vậy mà còn dám xuất hiện trước mặt tôi. Đời tôi sống quang minh lỗi lạc, tại sao lại không dám xuất hiện ở đây? Còn anh thì sao? Bắn nước cầu vinh, coi mạng người như cỏ rác. Đúng là nỗi nhục của Hoa Hạ. Thắng làm vua, thua làm giặc. Người đâu, bắt lấy hắn cho tôi. Bắt lấy? Anh không thấy tò mò sao? Tại sao hôm nay tôi lại xuất hiện ở đây? Vào đi. Con trai, nhìn cho kỹ vào. Trình Long, anh thật độc ác, dám lấy lưỡi con trai tôi. Ai bảo anh đụng đến vợ và con gái tôi? Hôm nay tôi phải xử lý anh ra làm trăm mảnh. Cậu Trung Thôn, chúng ta đã giao ước với nhau từ trước. Cậu giúp tôi ngồi lên vị trí chủ nhân Hoa Hạ. Nếu hôm nay tôi gặp chuyện gì bất trắc, chuyện của Trường Sinh Hoàn, cậu đừng hòng nghĩ đến nữa. Trình Long, anh nghĩ động vào căn cơ của tôi là có thể trừ khử được tôi sao? Mau thả con trai tôi ra, bằng không ngày tôi ngồi lên vị trí chủ nhân Hoa Hạ cũng chính là ngày anh mất không chỗ chôn thân. Anh nghĩ tôi sẽ sợ anh chắc? Người đâu? The film was translated and narrated by M Media. Cậu Trung Thôn không chỉ là người của tập đoàn hàng đầu của tộc Anh Hoa, trong tay còn nắm giữ vô số tiền tài và đủ loại cao thủ. Anh nghĩ anh là Long Vương Hoa Hạ, là có thể thoát khỏi lòng bàn tay cậu ta sao? Một tên giặc cỏ nhỏ nhoi mà cũng dám làm càn trên đất Hoa Hạ của tôi. Ăn nói hồ đồ. Mau thả người ra. Tôi tha cho ông một mạng chó. Nằm mơ. Mau thả con trai tôi ra, bằng không tôi sẽ cho anh mất không chỗ chôn thân. Nếu tôi không thả thì sao? Đậu xanh, mất mạng đi. Cậu Trung Thôn, con trai tôi vẫn còn trong tay hắn. Nếu lỡ tay làm bị thương thì việc hợp tác của chúng ta, ông tốt nhất hãy cho tôi một kết quả hài lòng. Nếu không đừng trách tôi không khách khí. Chẳng phải các người muốn Trường Sinh Hoàn sao? Tôi có. Người Hoa Hạ các người đúng là một phường như nhau. Chỉ cần ông đưa Trường Sinh Hoàn cho tôi, mọi chuyện chúng ta đều dễ nói. Cậu Trung Thôn, việc hợp tác là do chúng tôi đã bàn trước rồi. Bây giờ ý cậu là sao? Đạo lý cá lớn nuốt cá bé. Ông nên hiểu rõ hơn tôi mới phải. Cục diện hiện tại đã quá rõ ràng rồi, thế nên tôi sẵn lòng hợp tác với hắn hơn. Cậu hãy suy nghĩ cho kỹ. Hắn chỉ có Trường Sinh Hoàn, chứ không có công thức của nó. Rốt cuộc nên hợp tác với ai? Cậu hãy suy nghĩ kỹ đi. Ông, tôi còn phải giúp ông đoạt lấy vị trí chủ nhân Hoa Hạ. Nhưng nếu tôi chọn hắn, tôi chỉ cần dâng lên mạng sống của hai cha con ông là được. Ông thấy vụ làm ăn này, cái nào có lợi hơn? Độc Long, đây chính là cái giá của việc bán nước cầu vinh. Anh nghĩ anh là thứ tốt đẹp gì sao? Cuối cùng chẳng phải cũng giống nhau, đều bại dưới tay tiền bạc và quyền lực. Trên đời này không phải ai cũng giống như anh. Trường Sinh Hoàn, kẻ có tiền đều muốn trường sinh, mà không màng tới nỗi khổ của bách tính. Họ không biết rằng trên thế giới này vốn dĩ không hề có sự trường sinh thực sự. Làm gì đấy? Trình Long, anh đúng là đang tự tìm đường mất mạng. Người Hoa Hạ các người thật xảo quyệt. Cậu Trung Thôn, bây giờ ngoài tôi ra, hình như cậu chẳng còn lựa chọn nào khác. Lợi nhuận tôi 7 cậu 3. Nếu không thì khỏi bàn. Ông đang thừa nước đục thả câu đó sao? Cũng như nhau thôi. Được, tôi đồng ý với ông. Ngoài ra, cậu phải giúp tôi cứu con trai tôi ra. Ông Độc Long, anh đúng là kẻ tham lam.
Lũ người Hoa Hạ các người đáng mất mạng. Sai rồi. Kẻ đáng mất mạng nhất chính là kẻ bên cạnh cậu. 这位 Lừa tôi, cướp lấy cho tôi. The film was Mau lên. translated Đừng để nó and nuốt xuống. narrated by M Media. Con trai, mở bụng nó ra, nhanh lên. Kẻ nào phạm đến Hoa Hạ tôi, dù xa đến mấy cũng tất phải chu diệt. Đây chính là cái giá anh phải trả cho những tội ác của mình. Anh hãy đợi đấy. Tôi quay lại sẽ lấy mạng anh. Ông phải mất mạng. Các người lên cho tôi. Lũ tộc Anh Hoa nhỏ bé mà lại dám vọng tưởng làm càn trên lãnh thổ quốc gia tôi. Đây chính là kết cục của các người. Tôi là thiếu tướng của tộc Anh Hoa, nắm trong tay tập đoàn tài chính lớn nhất. Nếu ông dám động đến tôi chắc chắn sẽ san bằng Hoa Hạ của ông. Một lũ nhãi nhép mà lại dám coi mình là cái gì đó sao? Ông phải mất mạng. Mang hắn đến cho điện chủ. Tộc Anh Hoa nhất định sẽ bị tiêu diệt. Rõ. Cha. Con gái ngoan. Cha. Con gái ngoan. Tỉnh lại rồi. Cơ thể con không sao chứ? 没事吧？ Con không sao. Sao con lại khóc? 没啊？ Con chỉ là vui quá thôi. Con không ngờ mình còn có thể gặp lại cha. Con còn tưởng. Đừng ngốc nữa. Giờ an toàn rồi. Chủ nhân, đã tìm thấy Độc Long. Độc Long, anh không ngờ mình sẽ có kết cục này đúng không? 这种下场吧？ Kẻ tiểu nhân đắc chí, gieo nhân nào gặt quả nấy. 可活， Năm đó anh lấy mạng vợ tôi, 把我妻子 hại con gái tôi. 女儿， 15 năm sau lại giở trò cũ. 故技重施， Mối thù này hôm nay tôi nhất định phải báo. 今日必报。 Thì đã sao nào? Tôi mất cũng không còn gì hối tiếc. Chỉ vì tư lợi của bản thân, xem thường mạng người, lấy mạng kẻ vô tội. Giờ đây lại còn ra vẻ chính nghĩa. Ông không thấy nực cười sao? Tôi lấy mạng kẻ vô tội sao? Lũ thường dân đó đều đáng mất mạng. Tôi làm vậy là vì toàn bộ Hoa Hạ. Sự ra đi đã cận kề rồi, mà ông vẫn còn đầy dẫy những lời dối trá. The film was Chỉ vì họ xuất thân thường dân. translated and narrated by M Media. Mà ông có thể tùy ý trả đạp sao? Cha nuôi của tôi, người đã cần cù chăm sóc tôi suốt 15 năm, tận tụy không quản ngại khó khăn, chỉ một lòng muốn được sống tiếp. Ông ấy đã đắc tội với ai cơ chứ? Con gái. Cha, hôm nay hãy để con tự tay kết liễu kẻ thù này. Cha nuôi, hôm nay con cuối cùng đã báo thù cho cha rồi.